Kiếp trước tôi bị chồng bạo hành suốt 20 năm, bị lũ con cái giày vò đến mức mất trên giường bệnh. Tôi bán xì dầu bán thận để nuôi nấng chúng. Đến khi ra đi lại chẳng có lấy một người lo hậu sự. Mở mắt ra lần nữa, không ngờ lại trọng sinh quay về 20 năm trước. Chồng tôi vì muốn có 500 tệ tiền sính lễ mà định bán đứa con gái tôi yêu nhất cho nhà kẻ ngốc. Con không lấy đâu, con mới 20 tuổi. Con muốn đi làm thuê kiếm tiền. Phán đệ mới có 20 tuổi. Mình thực sự trọng sinh rồi. Phán đệ, mày quá ích kỷ rồi đấy. Mày không lấy chồng thì tao lấy đâu ra tiền nộp học phí trường nghề cho Thu Mai. Mày có biết chỗ đó tốn bao nhiêu tiền không? Còn cả Đông Thăng nữa. Tháng sau nó đính hôn rồi. 500 tệ tiền sính lễ đó không lấy từ chỗ mày. Chẳng lẽ tự trên trời rơi xuống chắc? Đúng đó Tam tỷ. Em với Quyên Quyên bàn kỹ rồi, sính lễ 500 tệ. Còn phải thêm tiền quần áo và tam chuyển nhất hưởng nữa. Chị không gả đi thì em kết hôn kiểu gì? Mày không cưới được vợ thì liên quan gì đến tao? Mày nói có phải tiếng người không hả? Con gái nhà ai đến tuổi mà chẳng lấy chồng? Nhà ai mà chẳng dựa vào sính lễ của con gái để cưới vợ cho con trai? Tao đã nhận lễ ra mắt của người ta rồi. Một nồi một vung. Mày còn dám nói nhăng nói cuội làm xấu mặt tao. Tao đánh gãy chân mày, mẹ. Gọi mẹ mày cũng vô ích thôi. Mẹ mày năm đó theo tao cũng chỉ tốn có nửa bao mì làm sính lễ thôi. Nửa bao mì đó, quay đầu lại đã dùng để cưới vợ cho bác cả mày rồi. Đến lượt chị cả mày kết hôn, tao đòi 300 tệ sính lễ mới xây được 3 gian nhà gạch ngói này đấy. Mày dựa vào cái gì mà không chịu? Lão tử nuôi mày 20 năm rồi. Nuôi công không chắc. Nó đầu óc không bình thường. Là một kẻ ngốc. Kẻ ngốc thì sao chứ? Nó không biết làm việc hay không biết ăn cơm. Dân làm ruộng sống qua ngày mày còn muốn tìm hạng người thế nào? Ngồi văn phòng à, mày có xứng không? Sống với nhau chẳng phải chỉ cần đứa biết làm việc sao? Màu mè hoa mỹ có mài ra mà ăn được không? Tôi nói cho bà biết, con gái không phải để bán nuông chiều đâu. Nếu gả sớm từ năm ngoái thì đã kiếm được thêm 100 tệ rồi. Giờ thì hay rồi. Ăn cơm của lão từ 20 năm trời mà còn không chịu gả. Đúng là nuôi tốn cơm. Chúng ta không gả, bà nói cái gì? Tôi nói phán đệ sẽ không gả cho kẻ ngốc nhà họ Đồng đó. Đông Thăng muốn cưới vợ thì tự mình nghĩ cách mà gom tiền. Thu Mai muốn đi học, không có tiền thì khỏi học nữa. Lễ ra mắt là ông nhận, thì ông tự đi mà trả lại. Một nồi một vung. Cái hố này ông tự đi mà lấp. Phán đệ của tôi tuyệt đối không gả đi đâu hết. Cái nhà này từ bao giờ đến lượt cô làm chủ thế? Cái loại đàn bà thối tha như cô cũng xứng xía vào chuyện của người đứng đầu gia đình sao? Chuyện của con gái tôi cần gì ông phải xen mồm vào? Ông quên mình họ gì rồi à? Cả nhà trong nháy mắt đờ người ra. 4 đứa con trợn tròn mắt nhìn. Không thể tin nổi, người mẹ vốn luôn nhu nhược lại có thể nói ra những lời này. Triệu Vĩnh Bình lửa giận ngút trời, giơ tay định tát vào mặt Trần Nguyệt Anh. Ông dám đụng vào tôi một cái xem. Không ai để ý thấy. Trong tay Trần Nguyệt Anh từ lúc nào đã cầm một cái dụng cụ, lóe lên ánh sáng lạnh lẽo. Triệu Vĩnh Bình, ông mà còn dám mắng thêm câu nữa, tôi tiễn ông đi luôn đấy. Lời còn chưa dứt, dụng cụ đã thực sự đâm thẳng về phía Triệu Vĩnh Bình. Kiếp trước nằm liệt giường 10 năm, khó khăn lắm mới đến bệnh viện khám bệnh. Vì Trần Nguyệt Anh, bụng đã trướng to hơn cả sản phụ. Nếu không hút dịch cổ trướng thì bà ấy sẽ bay màu vì trướng bụng mất. Bà đã bị ung thư vú giai đoạn cuối rồi. Thân hình này sao chịu nổi sự dày vò này chứ? Làm sao còn chăm sóc bà được nữa? Mau gọi người nhà khác đến đây đi. Không sao, con làm được mà. Sự lao lực lâu ngày đã sớm kéo sập sức khỏe của phán đệ. Ung thư tái phát và di căn toàn thân đều là do hầu hạ bà mà kiệt sức. Đông Thăng à, mẹ. Nhập viện phải hút dịch cổ trướng. Con có thể về phụ mẹ một tay không? Mẹ, con thực sự không rút ra được. Mẹ bảo chị hai phụ một tay đi. Chị hai con về nhà bố mẹ nuôi rồi. Vậy thì mẹ tìm con làm gì? Đầu dây bên kia trực tiếp cúp máy. Trần Nguyệt Anh lại gọi vào số nhà con trai út Hải Sinh. Người nghe máy là con dâu út của bà. Hải Sinh đã đi ở rể nhà tôi rồi, thì là người nhà tôi rồi. Bà có con trai cả, có cả chồng nữa. Dựa vào cái gì mà đẩy gánh nặng sang cho chúng tôi? Anh ấy mà dám về, tôi lập tức ly hôn với anh ấy ngay. Điện thoại lại một lần nữa bị cúp không thương tiếc. Trần Nguyệt Anh sụt xịt mũi, run rẩy bấm số của con gái thứ hai Thu Mai. Hello. Thu Mai à, mẹ. Con đã nói bao nhiêu lần rồi, con có bố mẹ của riêng con. Sao bà cứ không nhớ thế nhỉ? Nếu họ biết con còn qua lại với bà, chắc chắn sẽ giận lắm. Cúp đây. Phán đệ ban ngày chạy vậy chăm sóc ở bệnh viện, buổi tối còn phải tất tả chạy về nhà chăm sóc đứa con gái không thể tự lo liệu. Trần Nguyệt Anh nhìn mà đau thắt lòng, nghiến răng gọi điện cho chồng là Triệu Vĩnh Bình. Làm cái gì? Phán đệ hầu hạ tôi mấy ngày rồi.
Bà là ai mà đòi nó xuống phố hầu hạ bà chứ? Sao bà lắm chuyện thế? Mới ngoài 60 mà đã bệnh tật giặt dẹo rồi. Tôi thấy bà chỉ đang giả bộ thôi. Mẹ tôi hơn 80 rồi mà vẫn còn khỏe mạnh chán kìa. Sao bà lại không được như thế? Nếu là tôi thì đã sớm tìm chuột để tự đăng xuất rồi. Bà nhìn lại cái bộ dạng làm mẹ của bà đi. Vừa bẩn vừa hôi. Cả đời này tôi chưa từng thấy người phụ nữ nào bẩn thỉu, nhếch nhác như bà. Tôi nói cho bà biết, lần này ra viện đừng có về nhà. Bẩn chết đi được, để phán đệ đón bà về chỗ nó ấy. Nhanh lên rồi báo cho tôi. Đông Thăng mau lấy khăn tới đây, đứng lại. Mày dám đi tao xử luôn cả mày đấy. Cái đồ vô dụng nhà mày. Đã 19 tuổi rồi còn ở nhà ăn bám. Chỉ trực chờ bán chị gái lấy sính lễ để cưới vợ. Sớm biết mày bất hiếu thế này. Lúc mới sinh ra tao nên dìm mày vào bồn tiểu cho hẹo luôn cho rồi. Mất mặt quá, mẹ. Sao mẹ có thể nói Đông Thăng như thế? Nó là con trai mẹ mà. Mắng nó chẳng phải là mắng chính mình sao? Nhà dâu từ nóc rột xuống. Mẹ làm vậy sau này tụi con biết làm người thế nào. Câm miệng, lão nương ăn muối còn nhiều hơn cơm các người ăn đấy. Mày thử nói xem. Mày không ích kỷ chắc? Nếu mày không vị kỷ thì đừng đi học nữa. Ở nhà đi để phán đệ đi học. Đầu óc phán đệ thông minh hơn mày gấp trăm lần. Tao vất vả nuôi mày ăn học. Đêm đến thắp đèn dầu khâu đế giày cho mày. Phán đệ còn nhỏ đã phải ra đồng làm việc. Tay mòn hết cả vết chai. Còn mày thì hay rồi, ngay cả cơm cũng lười không muốn nấu. Cái đồ lợn lười. Được lắm mẹ, mẹ dám bảo con ích kỷ, bảo con lười. Năm đó chính tay bố mẹ đem con cho người ta. Con không chấp nhặt quay về thăm mẹ mà mẹ còn mắng con như vậy. Con không ở lại nữa, Đông Thăng bây giờ đưa chị về ngay cái. Nhà này cả đời này con không bao giờ quay lại nữa. Chị hai, mẹ không có ý đó đâu. Đừng nóng này, phán đệ để nó đi. Đông Thăng không được đưa nó đi. Để nó tự đi. Cút lên bàn sưởi mà ngồi. Hải Sinh đang cầm bút thì khựng lại giữa chừng, nhìn mẹ chằm chằm không chớp mắt. Trong ánh mắt đầy vẻ gió sét, Trần Nguyệt Anh bỗng nhiên quay đầu, vừa vặn bắt gặp ánh mắt của Hải Sinh. Nhìn cái gì mà nhìn? Cái đồ máu lạnh nhà mày. Cả nhà cãi nhau thành ra thế này. Bố mày đang chảy xi dâu ở tay kìa. Mày mù hay sao mà không thấy? Đúng là đồ lòng lăng dạ thú. Nuôi mày chẳng bằng nuôi một con chó. Cho thấy có động tĩnh còn biết sủa vài tiếng. Trong sách giấu bố mẹ mày hay sao? Bảo mày làm việc thì mày giả vờ giả vịt đọc sách. Tao thấy mày cũng đừng học nữa. Học cho hiểu đạo lý trong đệ tử quy đã rồi hãy nói tiếp. Đông Thăng đi bổ củi nấu cơm. Hải Sinh đi gánh nước, phán đệ. Theo mẹ đi thăm chị cả Thu Mai của con. Muốn đi thì đi nhanh lên. Đi rồi thì vĩnh viễn đừng bước chân vào cái cửa nhà này nữa. Mẹ, trước đây mấy việc này chẳng phải đều do mẹ và Tam tỷ làm sao? Con có biết làm đâu. Thế nên tao phải hầu hạ mày cả đời chắc. Tam tỷ mày biết. Tại sao mày lại không biết? Đúng là cái đầu lợn. Mẹ, bài tập của con còn chưa làm xong mà. Triệu Vĩnh Bình vừa định mở miệng giúp lời thì đã bị Trần Nguyệt Anh ngắt lời. Ông muốn nói cái gì? Cái đồ phế vật chỉ biết ra ai trước mặt vợ con. Bà uống nhầm thuốc rồi à? Nội cơn tam bành cái gì thế? Đàn bà không nấu cơm thì ra thể thống gì? Nhà ai mà chẳng là đàn bà lo liệu việc nhà. Sinh con đẻ cái, đó là chuyện đương nhiên. Tôi cứ không làm đấy. Để xem cái đạo lý trời đất này làm gì được tôi. Phán đệ đi thôi, mẹ. Chúng ta thực sự đi thăm chị cả. Ở nhà không có ai nấu cơm thì họ tính sao? Không có người nấu thì để họ nhịn đói. Họ có tay có chân không mất mạng được đâu. Bố mẹ sao thế nhỉ? Còn sao nữa, bị ma nhập rồi chứ sao? Nhìn không giống lắm. Hay là tìm ai đó lên chùa hỏi xem. Thu Mai đi nhào bột đi. Em không đi, em muốn về Mương Điếu Tử. Đông Thăng, anh đưa em về đi. Chữ nghĩa học hết vào bụng chó rồi à? Đến cả nhào bột cũng không biết. Thế cô còn làm được cái gì nữa? Muốn về cũng được, đen tiền. Nuôi nấng 10 mấy năm qua của lão Tử. Cả tiền học hành của cô tính cả vốn lẫn lời trả lại đây rồi hãy đi. Mày đi đi, tao là một thằng đàn ông mà đi nhào bột, chuyển ra ngoài thì còn ngẩng mặt nhìn ai được nữa. Chẳng lẽ bắt lão Tử làm à? Lão Tử sống già nửa đời người rồi chưa từng chạm tay vào bếp lò. Tao đi gánh nước, Thu Mai đi bổ củi đi, em không đi. Dựa vào cái gì mà bắt em đi? Em về đây đâu phải để bổ củi cho các người. Đợi mẹ về là em đi ngay. Cả đời này các người đừng hòng nhìn thấy em nữa. Em có chết cũng không bước chân vào cái nhà này. Thu Mai hậm hực xông vào phòng mình, đóng sầm cửa lại. Trần Nguyệt Anh, bà dám mắng tôi, dám bảo tôi cút sao? Tôi nhất định sẽ khiến bà phải hối hận. Bố qua đây giúp con với. Triệu Vĩnh Bình nhìn Đông Thăng lóng ngóng trong bếp.
Cái gì cũng không biết làm. Cơn giận bốc lên đầu. Mày là đồ phế vật à? Con trai nhà người ta tuổi này đã có con bồng con bế. Rồi, còn mày thì vẫn đang lông bông. Mày định để lão tử nuôi đến bao giờ nữa? Chẳng phải bố và bà nội không cho con đi làm thuê sao? Giờ lại quay sang trách con. Bố, hay là ngày mai gọi mẹ về đi. Đúng lúc này, Hải Sinh ở ngoài sân kêu toáng lên. Bố, bố mau ra đây đi bố. Ngày mai gọi mẹ về đi. Con còn đang đi học mà. Một học sinh cấp 3 sao gánh nước nổi chứ? Bố nhìn cái vai con bị ép cho thế này này. Kêu cái gì mà kêu, cái nhà của lão tử phong cảnh khó rời. Ta sẽ khiến bà ta cả đời này không bước nổi vào cái cửa này. Nhưng mà ngày mai, nhà họ Đồng sẽ qua đây đưa sính lễ cho Tam tỷ rồi. Mẹ không có nhà thì ai nấu cơm ạ? Đúng đó bố, Tam tỷ mà không gật đầu thì người nhà họ Đồng sao đưa sính lễ được? Trong lòng Triệu Vĩnh Bình đang nén một cục tức. Sống ra nửa đời người, luôn là ông ta áp chế vợ, nay lại bị bà ta đâm cho chảy xi dâu. Đúng lúc này ngoài cổng vang lên tiếng của bà Mai. Trương lão đại, người đến là bác cả đồng bằng của đằng trai. Bên đằng trai đã quyết định rồi. Ngày mai là ngày lành. Sính lễ sẽ được mang qua vào ngày mai. Ông xem chuyện này có ổn không? Được, ông quyết định là được rồi. Không vấn đề gì, còn yêu cầu gì khác không? Cứ theo những gì đã thỏa thuận trước đó mà làm. Sính lễ 600 tệ, tiền quần áo 200 tệ, tiền rời mẹ 100 tệ, tiền ép dưa 100 tệ, tiền lặt giường 50 tệ, cộng thêm 2 tảng thịt lợn, 2 con gà, 2 trái rượu, 2 cây thuốc lá, trái cây cũng không được thiếu. Hàng xóm láng giềng tổ chức hỷ sự đều theo quy củ này. Tiền quần áo là cho con gái, đến lúc đó đưa vào tay ông trước, ông rồi mới đưa cho nó. Tiền rời mẹ là cho mẹ nó, cũng đưa cho ông giữ trước. Tiền ép dương và tiền lật giường đợi đến lúc kết hôn hãy hay. Được, đều là người quen cả. Thế nào cũng được, thế bà ấy với phán đệ đâu? Sao không thấy người đâu? À, đi thăm họ hàng rồi. Sáng mai về ngay. Kệ họ đi. Tôi là chủ cái nhà này. Tôi nói là được. Đúng là đàn ông làm chủ thì dễ việc. Đàn bà con gái cứ lề mề chậm chạp. Tôi về báo tin đây. 9 giờ sáng mai có mặt đúng giờ. Con rể thịt một con gà mái già. Con gái cả Xuân Mai hầm chí như. Mẹ ăn nhiều một chút. Phòng ốc con đã dọn dẹp xong cả rồi. Tối nay đừng về nữa. Mẹ với phán đệ cứ ở lại đây. Đúng đó mẹ. Trước đây nhà chưa xây xong, mẹ đến cũng không có chỗ nghỉ chân. Bây giờ cuối cùng cũng rộng rãi rồi. Trần Nguyệt Anh nhìn khuôn mặt trẻ trung của con gái và con rể. Ký ức kiếp trước ùa về. Sau khi con gái cả mất, đứa con rể mang bệnh kín này đã không ít lần hầu hạ bà. Lúc nằm viện hút dịch cổ trướng, thường xuyên bưng bô đổ rác chăm sóc tận tình. Còn khi con gái còn sống, hai vợ chồng thường xuyên tiếp tế cho nhà ngoại. 5 bữa nửa tháng lại gửi mì gửi rau. Nhưng năm đó nhà con rể xây nhà, người đàn ông của mình là Triệu Vĩnh Bình. Con trai Đông Thăng rõ ràng đang rảnh rỗi ở nhà. Vậy mà chỉ có bà và phán đệ chạy đôn chạy đáo hai đầu giúp đỡ. Sáng sớm đến phụ trộn bùn, tối muộn lại phải tất tả về cho lợn cho bò ăn. Nghĩ đến những chuyện này, vành mắt Trần Nguyệt Anh không kìm được mà đỏ lên. Mẹ! Mẹ sao thế mẹ? Có phải bố lại đánh mẹ không? Trong ký ức, nắm đấm của bố chưa bao giờ dừng lại. 3 câu không hợp ý là lại trút xuống người mẹ. Xuân Mai và phán đệ hồi nhỏ cũng bị đánh không ít. Không có, mau ăn đi. Trần Nguyệt Anh gắp cái đùi gà lớn bỏ vào bát của Xuân Mai. Mẹ ăn đi. Hôm qua tụi con mới ăn xong. Trần Nguyệt Anh trong lòng hiểu rõ như gương. Lấy đâu ra mà mới ăn xong, rõ ràng là lời nói dối bà thôi. Bảo con ăn thì cứ ăn đi. Trong nồi vẫn còn một nửa nữa kìa. Mai mẹ về, mang một ít về cho bố và các em. Trần Nguyệt Anh không đợi cô nói hết câu, đã gắp cái đùi gà bỏ vào bát của cháu ngoại Gia Huy. Vẫn còn nhớ đến mấy cái đồ hút máu đó à? Con không ăn thì để cháu ngoại mẹ ăn. Đừng có lườm nó, lườm nữa thì cái đùi gà này nó cũng ăn chắc rồi. Bà ngoại, bà ăn đi, cháu gặm xương là được rồi. Trần Nguyệt Anh mũi cay cay, xoa xoa cái đầu mềm mại của cháu ngoại. Bà ngoại ăn thịt gà, Gia Huy ăn đùi gà. Người lớn cho thì không được từ chối. Con ăn đi thì bà ngoại mới vui. Gia Huy lại nhìn sang mẹ. Xuân Mai cuối cùng cũng nới lỏng miệng. Ăn đi, ăn để mau lớn nhé. Cảm ơn mẹ. Cảm ơn bà ngoại. Cái tay mập mạp cầm lấy đùi gà đưa lên miệng. Nước miếng bắn làm nửa khuôn mặt bóng loáng. Gặm mới ngon lành làm sao. Trần Nguyệt Anh lại gắp vào bát Xuân Mai mấy miếng xương gà còn dính thịt. Đứa nhỏ còn chưa cai sữa, con phải bồi bổ nhiều vào. Mẹ bảo con ăn thì con cứ ăn đi. Đừng có lúc nào cũng để bản thân chịu thiệt. Ăn đi, gà cho anh làm em chịu khổ rồi. Xuân Mai gặm xương gà, bỗng nhớ ra chuyện gì. Mẹ, chuyện hôn sự của phán đệ sao rồi ạ?
Mẹ không đồng ý. Không đồng ý thì phía bố con. Ông ta đồng ý thì để tự ông ta gả qua đó đi. Thằng nhóc nhà họ Đồng đó đầu óc có vấn đề, nên mới chịu bỏ ra nhiều sính lễ như thế. Đứa con gái ngoan hiền của mẹ, dựa vào cái gì mà phải gả cho một kẻ ngốc? Hình ảnh của kiếp trước đột ngột đập vào đại não. Phán đệ sau khi gả qua đó ngày nào cũng lấy nước mắt rửa mặt. Cái tên ngốc đó căn bản không biết gì về chuyện nhà họ Đồng. Để có người nối dõi tông đường, họ đã để bố của tên ngốc đó làm nhục phán đệ. Nó muốn báo cảnh sát. Nhà họ Đồng dùng tiền bịt miệng. Triệu Vĩnh Bình đốt tiền vào túi. Còn người làm mẹ như bà đến từ cách lên tiếng cũng không có. Mẹ không sao chứ? Mẹ rất khỏe. Sau này sẽ chỉ tốt hơn thôi. Xuân Mai, con có quen ai biết chữ không? Phán đệ thông minh, dạy một cái là biết ngay. Mẹ muốn cho nó học lấy vài chữ. Hải Sinh và Thu Mai chẳng phải đang nghỉ hè sao? Để họ dạy là vừa đẹp, lại không tốn tiền. 2 ngày tới lúa mạch chín rồi, họ phải xuống đồng thu hoạch mùa màng. Xuân Mai và Trương Quốc Thái đều kinh ngạc trợn tròn mắt. Họ đều hiểu rõ, mấy đứa đó đến cả bờ ruộng nhà mình ở đâu còn chẳng phân biệt được. Từ nhỏ đến lớn đã được chiều chuộng. Thế này mà làm được việc đồng áng sao? Mẹ nói thật đấy à? Mẹ với bố con sinh được 5 đứa con. Con cả đi rồi không nói. Thu Mai và Hải Sinh được đi học. Tại sao phán đệ lại không được? Phán đệ có thể xuống đồng nấu cơm. Dựa vào cái gì mà họ không thể? Sau này con cũng đừng lúc nào cũng đem đồ về tiếp tế nhà ngoại nữa. Đã có gia đình riêng rồi thì lo mà sống cho tốt trước đã. 3 cái đồ lòng lăng dạ thú đó, có cho đi bao nhiêu cũng không đổi lại được lòng biết ơn. Thời gian lâu dần, họ lại coi đó là điều hiển nhiên. Năm ngoái con xây nhà, bố con, Đông Thăng, Thu Mai, Hải Sinh đều ở nhà. Có ai chia tay ra giúp một cái không? Không làm được việc nặng thì chẳng lẽ không phụ được việc nhẹ sao? Đứa nào đứa nấy chỉ biết hút xì dầu của con thôi. Đừng có ngốc nghếch mà dốc hết lòng hết dạ ra nữa. Xuân Mai nghe mà thẫn thờ. Những năm qua không phải cô không thấy tủi thân, nhưng luôn nghĩ đều là người nhà mình cả, nên những lời này chưa bao giờ nói ra miệng. Không ngờ người mẹ cả đời nhu mì nhẫn nhục lại thay cô nói ra hết những lời trong lòng. Mẹ, con không sao. Có sao hay không mẹ rõ nhất. Nghe lời mẹ đi, Quốc Thái. Em trai con không phải là giáo viên trường tiểu học Hướng Dương sao? Có thể nhờ cậu ấy bổ túc kiến thức cho phán đệ không? Học phí mẹ trả. Trong lòng bà đang tính toán, bản thân có lén để dành được ít tiền, đã giấu từ ngày mới kết hôn. Chẳng ai biết chỗ giấu cả. Kiếp trước, số tiền này đều bị 3 cái đồ hút máu kia lấy sạch. Kiếp này bà phải dùng tiền vào đúng chỗ cần dùng. Không vấn đề gì ạ. Để con đi nói với chú ấy ngay. Mỗi ngày dạy 2 tiếng buổi chiều là được. Chắc cũng không tốn bao nhiêu tiền đâu. Tim phán đệ đập thình thịch liên hồi. Đầu ngón tay đều đang run rẩy. Cô nằm mơ cũng muốn được đi học. Đã từng lén theo chị Hai và Hải Sinh học thuộc lòng sách giáo khoa, nên từ lâu đã nhận biết được không ít chữ. Anh rể có thể dạy em ở nhà anh được không? Đi chỗ khác em sợ người ta lời ra tiếng vào. Dĩ nhiên rồi, căn phòng phía đông vẫn còn trống. Nếu em không muốn về thì cứ ở lại đây. Cảm ơn anh rể, đêm đó phán đệ và Trần Nguyệt Anh nằm trên giường sưởi ở phòng phía đông. Mẹ, con thực sự có thể không gả cho người đó sao? Bố đã nói kheo với người ta rồi. Sính lễ đó ông ấy sẽ đánh mẹ đấy. Chỉ cần mẹ còn ở đây thì sẽ không để con phải gả cho kẻ ngốc đâu. Cái nhà đó đúng là lũ súc sinh. Mẹ ơi, hình như mẹ đổi tính rồi. Đổi đến mức con sắp không nhận ra nữa. Vậy người mẹ như thế này con có thích không? Thích ạ, hôm nay mẹ ngầu lắm. Con thấy bố cũng phải sợ mẹ rồi. Mẹ nghĩ thông suốt rồi. Trước đây mẹ quá hèn nhát, sợ ông bà nội con, sợ bố con, cuối cùng mới nhận ra sợ hãi chẳng có ích gì. Phải để họ sợ mình mới được. Ngủ thôi con. Sáng hôm sau trên bàn ăn, Trương Quốc Thái mang đến tin tốt. Mẹ, chuyện bổ túc cho phán đệ con đã nói với Quốc Tuấn rồi. Anh ta đồng ý ngay. Con nói là không lấy tiền. Sao có thể chiếm hời của người ta thế được? Người ta sống dựa vào cái nghề này mà. Kiểu gì cũng phải đưa một ít. Tôi đi vội quá nên không mang theo tiền. Lúc nào gửi cho anh đưa lại cho người ta nhé. Được, lý lẽ là như vậy. Bà ngoại với dì nhỏ định ở lại nhà mình à? Đúng rồi, Gia Huy có thích dì nhỏ không nào? Thích ạ, Gia Huy thích dì nhỏ nhất. Dì nhỏ tốt lắm, con hái quả cho con ăn nữa. Lúc sắp đi, con gái cả Xuân Mai đem nửa con gà con thừa tối qua nhét vào tay Trần Nguyệt Anh. Mẹ mang về cho bố với Đông Thăng ăn đi. Cái đứa này đúng là cứng đầu mà. Mẹ với phán đệ ăn rồi, để lại mà hầm canh cho con. Đứa bé còn chưa cài sữa, con phải bồi bổ cho hẳn hoi vào.
Mẹ đã bảo không lấy là không lấy. Đừng có giằng co với mẹ. Bố con có đồ ngon chẳng bao giờ nhớ đến con đâu. Mấy đứa em vô tâm vô tính của con cũng thế. Có ăn đến nghẹn cũng chẳng nhớ ra mình còn có một bà chị cả đâu. Chẳng phải con là con cả sao? Làm chị cả thì không phải là người chắc, nên mới phải để bọn chúng hút xì dâu à? Một lũ sói mắt trắng. 3 tuổi nhìn tới già. Bộ mặt thật sau này của chúng mẹ đã sớm nhìn thấu rồi. Nghe lời mẹ, giữ lại mà ăn. Quốc Thái, chăm sóc Xuân Mai cho tốt nhé. Mẹ về đây, đợi việc ở nhà xong xuôi. Mẹ sẽ đưa phán đệ qua đây. Trần Nguyệt Anh dẫn phán đệ đi về nhà. Vừa đi được một đoạn không xa, đã thấy trước cửa nhà có mấy người đang đứng. Sắc mặt phán đệ tái nhợt. Mẹ, là người nhà họ Đồng. Bố vẫn muốn gả con cho nhà họ Đồng sao? Nếu con không đồng ý thì sẽ bị tác động đến hẹo mất. Đừng sợ, có mẹ ở đây rồi. Ông bà thông gia cuối cùng cũng về rồi. Chúng tôi đang đợi đây. Phải đấy, cứ ngỡ mọi người phải đến trưa mới về cơ. Trái ngược với sự nhiệt tình của nhà họ Đồng, sắc mặt của Triệu Vĩnh Bình vô cùng khó coi. Lão ta đang kìm nén một bụng tức giận. Nếu không phải có người ngoài ở đây thì đã tát cho bà ta một cái rồi. Giờ chỉ có thể đợi nhận xong sính lễ rồi mới tính sổ sau. Còn một người nữa cũng đang tức giận, đó là mẹ chồng của Trần Nguyệt Anh, Triệu Lão Thái. Trong nhà có khách mà chị còn rảnh rỗi đi chơi à? Nhà con Xuân Mai có người hẹo hay sao mà về muộn thế? Cũng may thằng Vĩnh Bình tính tình tốt. Cặp người khác thì đã tác động cho chị hẹo từ lâu rồi. Con nhìn cái gì, mau đi nấu cơm đi. Cái đồ làm mất mặt xấu hổ. Thế này vẫn còn nhẹ đấy. Nếu không có người ngoài thì bà ta còn chửi thậm tệ hơn. Nếu là ở kiếp trước, Trần Nguyệt Anh đã sớm lén lút lau nước mắt rồi. Bà có thời gian đứng đó mà chửi, sao không có thời gian mà nấu cơm? Người trong cái nhà này hẹo hết rồi à? Thu Mai không làm được à? Đông Thăng, Hải Sinh không làm được à? Đến cả con trai bảo bối của bà cũng không làm được sao? Chị nói cái gì? Chị dám cãi lời tôi à? Chị ăn gan hùm mật gấu rồi hay sao? Thử nói lại một lần nữa xem nào. Trần Nguyệt Anh từng bước tiến lại gần Triệu Lão Thái. Tôi nói là tôi không hầu hạ con trai bà nữa. Lão cũng chẳng có gan tác động để tôi hẹo đâu. Có giỏi thì để lão ly hôn với tôi đi. Bữa cơm hôm nay tôi không làm. Triệu Lão Thái trừng mắt nhìn Trần Nguyệt Anh, trông cứ như là vừa gặp ma vậy. Đây vẫn là đứa con dâu cả luôn bị bà ta quát tháo đó sao? Trần Nguyệt Anh, cô dám ăn nói với mẹ tôi như thế à? Nghe thấy con trai gọi thẳng tên Trần Nguyệt Anh, Triệu Lão Thái mới xác định được đây đúng là con dâu cả của mình. Cô nói gì? Tôi nói bữa cơm hôm nay tôi không làm. Có giỏi thì để con trai bà ly hôn với tôi đi. Không đợi Triệu Lão Thái kịp phản ứng, Trần Nguyệt Anh mất kiên nhẫn nói, tốt nhất bà nên ngậm miệng lại đi. Bà là trưởng bối, bà chửi tôi long trời lở đất. Tôi có thể nhịn, nhưng nếu tôi mà đáp lại một câu thì em là bà chịu không nổi đâu. Đừng ép tôi phải làm bà mất mặt trước mặt người khác. Triệu Vĩnh Bình, đồ vô dụng. Mày cứ đứng nhìn nó bắt nạt mẹ mày như thế à? Tao nuôi mày uổng công rồi. Xé nát cái miệng thối của nó ra cho tao. Triệu Vĩnh Bình giơ tay định tát, nhưng lại khựng lại giữa chừng. Cơn đau do cái dụng cụ đâm vào thịt hôm qua vẫn chưa hết. Nếu con mụ này thật sự liều mạng với mình thì sao? Lại có bao nhiêu người đang nhìn thế này, mình không thể để mất mặt được. Triệu Lão Thái run rẩy, vạn lần không ngờ tới. Trước đây bà ta chỉ cần ra lệnh một tiếng là con trai đã đánh Trần Nguyệt Anh nằm bẹp dưới đất rồi. Hôm nay nó lại cứ đứng đờ ra như khúc gỗ. Triệu Vĩnh Bình, mày còn đợi cái gì? Đợi để trừng cho nó hẹo à? Đánh cho tao. Cái tát của Triệu Vĩnh Bình lại định hạ xuống. Trần Nguyệt Anh đột ngột ngẩng đầu. Triệu Vĩnh Bình, ông dám động vào bà đây một cái thử xem. Đợi lúc ông ngủ say, tôi sẽ xử lý cái thằng nhỏ của ông luôn. Triệu Vĩnh Bình nhìn thấy sự hung dữ trong mắt bà ta, thực sự đã sợ rồi, không đánh thì mất mặt. Đánh rồi lại sợ lợi bất cập hại. Chỉ có thể giớn cổ lên gầm gừ. Cô nói cái gì? Cô nói lại lần nữa xem. Tôi nói tiếng người đấy. Nghe không hiểu thì đi mà hỏi mấy con lợn trong chuồng ấy. Người nhà họ Đồng đứng bên cạnh nhìn mà há hốc mồm, vội vàng chạy lại can ngăn. Thông gia có gì thì từ từ nói. Người một nhà làm gì có thủ án qua đêm. Chuyện đại sự của hai đứa trẻ là quan trọng nhất. Đừng vì chút chuyện nhỏ này mà làm lỡ việc. Có người khuyên ngăn. Triệu Vĩnh Bình mượn cớ đó để xuống nước. Hôm nay nể mặt thông gia, tôi tha cho cô lần này. Đợi mấy người này đi rồi, xem tôi xử lý con mụ này thế nào. Vợ đánh được như bột nhào được. Trước đây chắc là do đánh còn nhẹ quá. Trần Nguyệt Anh lạnh lùng nhìn lướt qua những người trong sân. Ai nấy đều giống như ác quỷ đòi mạng. Mẹ chồng thì không đáng kính, xúi giục con trai đánh vợ, toan tính bán cháu gái, chẳng có nửa phần đáng để tôn trọng. Còn cả nhà họ Đồng nữa. Thằng con ngốc kia nhìn thì có vẻ hiền lành,
thực chất lại là một con súc vật biến thái. Vì khiếm khuyết sinh lý, nên khi ở trên giường đã hành hạ phán đệ, ép con bé đến mức sống không bằng hẹo. Thằng cha nó thì lén lút bắt nạt phán đệ. Mẹ nó thì giúp sức bằng cách khóa trái cửa phòng. Nghe tiếng phán đệ gào khóc mà vẫn dửng dưng. Mang đồ của các người đi hết đi. Con cái tôi không gả nữa. Gả cho kẻ ngốc à? Chuyện này là sao? Chẳng phải chúng ta đã thỏa thuận xong rồi sao? Lệ ra mắt cũng đã nhận rồi. Sao có thể nói không gả là không gả được? Làm gì có cái lý lẽ đó chứ? Lý lẽ à? Tôi hỏi ông, số tiền đó tôi có được nhìn thấy miếng nào không? Hôn sự này đã thương lượng với tôi chưa? Tôi đã đồng ý chưa? Ông đã hỏi ý kiến con gái tôi chưa? Con bé có gật đầu không? Tôi không đồng ý. Con gái tôi cũng không gật đầu. Ai nhận lễ của các người thì đi mà tìm người đó. Hai mẹ con tôi chưa thấy một xu nào cả. Chị nói cái kiểu gì thế? Tôi bàn bạc với chủ gia đình nhà chị mà. Lão ta chẳng phải là chồng chị sao? Tiền cũng đưa cho lão ta rồi. Thế thì các người rước lão ta về mà cưới đi. Thông gia, bà đúng là đồ ngang ngược. Chúng tôi đi tìm Vĩnh Bình làm gì? Chuyện đã định rồi sao có thể nói đổi là đổi? Trò đùa này không thể đùa được đâu. Nào, chúng ta vào nhà ngồi xuống từ từ nói. Vừa ăn vừa nói. Bây giờ là thời đại mới rồi. Các người còn định làm trò hôn nhân sắp đặt à? Thế là phạm pháp đấy. Chỉ cần con gái tôi không gật đầu thì cái đám cưới này không thành được đâu. Triệu lão thái tức đến mức bốc hỏa. Hàm răng giả trong miệng lỏng ra, văng cả ra ngoài. Miệng chó không mọc được ngà voi. Không ngờ trong miệng bà già này lại văng ra thứ đó. Đừng có nói bậy. Cái đồ sao chổi này. Chuyện của nhà họ Triệu đến lượt chị xen mồm vào từ khi nào thế? Đâu trời đánh Triệu Vĩnh Bình. Mày nhìn xem mày cưới cái loại đàn bà gì về thế này. Trần Nguyệt Anh trực tiếp lờ đi cái đồ giả mà không nên nét này. Các người nếu không phục thì cứ đi mà tìm đội trưởng, tìm chủ tịch xã, thậm chí là tìm huyện trưởng mà phân xử. Xem trên đời này có cái lý lẽ cưỡng đoạt trắng trợn như vậy không? Trần Nguyệt Anh, cô quậy đủ chưa? Còn định làm thật đấy à? Trong đầu cô chứa toàn bã đậu à? Con gái của chính tôi mà tôi không làm chủ được sao? Cô đi mà hỏi thăm xem. Nhà ai gả con gái mà không phải do bố mẹ quyết định? Sao có thể để mặc cho con cái làm theo ý mình được? Chuyện cưới xin của phán đệ là do tôi quyết định. Gả cũng phải gả, mà không gả cũng phải gả. Cho dù có là ông trời xuống đây cũng chẳng làm gì được tôi đâu. Tôi gả con gái một cách đường đường chính chính. Lẽ nào còn phạm vào luật trời hay sao? Triệu Vĩnh Bình, cái đồ đầu óc u mê. Mở to mắt ra mà nhìn xem, đó là một kẻ ngốc đấy. Lẽ nào ông không thấy sao? Có người làm bố nào lại đẩy con gái mình vào hố lửa như thế không? Tôi đúng là xui xẻo tám kiếp. Mới lấy phải cái lại bán con gái để làm giàu như cái đồ vô dụng nhà ông. Cả đời tôi đã bị ông hủy hoại rồi. Bây giờ ông còn muốn hủy hoại cả phán đệ sao? Tôi nói cho ông biết, họ Triệu kia, chỉ cần tôi còn sống thì ông đừng hòng mơ tưởng đến cái ý đồ xấu xa đó. Có giỏi thì hôm nay ông cầm cái dụng cụ mổ lợn kia mà cắt cổ tôi đi. Họ Triệu kia, ông cứ đợi đấy, tôi sẽ khiến ông không được ra đi thanh thản đâu. Lão ta thế nào cũng không hiểu nổi. Cái người phụ nữ hàng ngày vốn hiền lành, nghe lời, khùng núm, bảo đi hướng đông không dám đi hướng tây này, sao đột nhiên lại trở nên lợi hại như vậy? Trong lòng lão bắt đầu thấy lo lắng. Nhưng tôi đã nhận tiền ra mắt của người ta rồi. Đúng rồi, thông gia, chuyện không thể bỏ dở như thế được. Ở đây chúng tôi có quy định, nếu nhà trai hủy hôn thì không cần trả lại tiền, nhưng nếu nhà gái hủy hôn thì phải trả lại gấp 10 lần số tiền đó. Chị tưởng mình là thổ hoàng đế chắc. Chị tưởng mình là thổ hoàng đế chắc. Muốn nói gì là nói cái đó à? Muốn con gái tôi gả cho cái thằng ngốc nhà các người á? Nằm mơ đi. Cái con mụ này, sao bà có thể ăn nói hàm hồ như thế hả? Con trai tôi tứ chi lành lặn. Ngốc chỗ nào hả? Điều kiện nhà chúng tôi thuộc hàng nhất nhì đấy. Bà không thèm con trai tôi đây còn chẳng thèm con gái bà nữa là một đứa con gái vô dụng. Gả vào nhà ai mà chẳng phải sinh con hầu hạ đàn ông. Cứ nhìn cái điều kiện nhà bà xem, còn muốn tìm cho nó đám nào tốt hơn được nữa chứ. Đúng là tâm cao hơn trời. Được gả cho con trai tôi là phúc đức 8 đời nhà các người rồi. Các người không biết tự soi gương à? Nhìn cái thằng con trai ế vợ của bà kìa, 19 tuổi rồi mà vẫn chưa cưới được vợ. Nếu không dựa vào sính lễ nhà tôi thì nó sẽ phải ế cả đời thôi. Còn cả đứa con gái thứ hai vừa lên cấp 3 nữa. Không có một xu dính túi mà còn đòi học y à? Thằng con trai bà nếu không có vài nghìn tệ thì bà nghĩ sau khi tốt nghiệp cấp 3 nó cưới được vợ chắc? Sính lễ bây giờ đắt lắm đấy, chắc đầu óc bà có vấn đề rồi. Còn bày đặt không thèm con trai tôi. Đáp lại bà ta là một cái tát này lửa. Bà làm cái gì thế? Nói lý lẽ thì nói lý lẽ, sao lại còn đánh ngươi? Chẳng phải bà giỏi nói lắm à? Tôi phải xem sau khi đánh nát cái miệng bà còn nói được nữa hay không?
Lại thêm một cái tát nữa. Trương Tú Mai thẹn quá hóa giận, nhặt một cục đất dưới đất ném về phía Trần Nguyệt Anh. Nhưng lại không dám ném vào đầu người ta, chỉ là làm màu cho ai thôi. Sấm to mà mưa chẳng được bao nhiêu. Phán đệ lo lắng mẹ mình bị thiệt, vội vàng nhặt một hòn đá ném về phía đối phương. Không được đánh mẹ cháu. Trong lúc hỗn loạn, Triệu Lao Thái không biết bị ai chạm vào, người ngả về phía sau, ngã một cú đau điếng, 4 chân chống ngược lên trời, đau đến mức bà ta kêu oái. Triệu Vĩnh Bình vội vàng chạy lại đỡ mẹ mình. Đông Thăng lao đến ôm chặt lấy Trần Nguyệt Anh. Trần Nguyệt Anh đang đầy bụng nổ hóa chưa có chỗ chút, thấy lúc này nó còn dám đến ngăn cản mình, cơn giận bốc lên ngùn ngụt. Chẳng thèm suy nghĩ, giơ tay tát luôn một cái, tát thật mạnh vào mặt Đông Thăng. Mẹ điên rồi sao? Cái đồ vô dụng này, không giúp mẹ đánh nó thì thôi lại còn đến cản mẹ. Hay là sợ nó không tác động mẹ đến hẹo được hả? Cái đồ hèn nhát. Có giỏi thì đi lấy cái dụng cụ mổ lợn trong bếp ra đây. Hải Sinh thấy thế cũng nhào tới ôm lấy Trần Nguyệt Anh. Trong sân bụi bay mù mịt. Mẹ bình tĩnh lại đi. Mẹ đừng phát điên nữa. Thấy Trần Nguyệt Anh bị hai đứa con trai giữ chặt. Có giỏi thì nhào vô đây, nhắm vào đây mà tác động này. Hôm nay không xử lý được tao thì mày không phải do mẹ sinh ra. Tiếng cãi vã lớn đến mức vang khắp xóm giềng. Bà con lối xóm kéo đến xem, đến cả đội trưởng cũng bị làm cho kinh động. Làm cái gì ở đây thế này? Đội trưởng, ông đến rồi à? Không xong rồi. Trần Nguyệt Anh đánh rụng cả răng tôi rồi. Chẳng phải bà đang đeo hàm răng giả đó sao? Lợi, nó đánh vào lợi của tôi, còn cả chân tôi, lưng tôi nữa. Cái thân giả này sắp tàn nát hết rồi. Đội trưởng mau bắt nó lại đi. Đang lúc náo loạn, con trai thứ hai của Triệu Lão Thái là Triệu Vĩnh An cùng vợ cũng chạy đến. Triệu Vĩnh An bế thốc mẹ mình lên. Buông ra, anh làm cái gì thế hả? Cái thằng con ngốc nghếch này. Không thấy tôi đang tính sổ với Trần Nguyệt Anh à? Bé tôi làm cái gì? Đầu óc bị vào nước rồi à? Mẹ, có chuyện gì thế à? Sao chị dâu lại đánh nhau với nhà họ Đồng thế kia? Chẳng phải hôm nay bảo là đưa sính lễ cho phán đệ sao? Triệu Lão Thái lại giả vờ như sắp hẹo đến nơi, sắp đi gặp ông bạn già rồi. Ai nói gì bà ta cũng vờ như không nghe thấy. Ôi dồi ôi, mau đến cứu người với. Trần Nguyệt Anh muốn dùng dụng cụ mổ lợn xử lý tôi. Nó đánh gãy răng tôi rồi. Không xong rồi. Con dâu đòi xử lý mẹ chồng rồi. Cô con dâu thứ hai thấy mẹ chồng diễn sâu quá, nên cũng không hỏi thêm gì nữa. Trương Tú Mai thấy có nhiều người đến như vậy, đến cả đội trưởng cũng có mặt, lập tức càng trở nên ngang ngược hơn. Tới đây, ba giỏi thì đánh tôi đi. Cầm dụng cụ mà rạch tôi đi này. Lũ nghèo nàn, mấy lời dơ bẩn này Trần Nguyệt Anh đã nghe suốt cả một đời rồi, nên giờ đã miễn nhiễm hoàn toàn. Tôi dù có thế nào cũng còn hơn cái loại không tìm được đàn ông, phải leo lên giường của anh họ như bà, đẻ ra đứa con trai đầu óc có vấn đề, mà vẫn không biết đường hối cải. Con trai bà không sinh được con, đều là do của báo các người làm ra đấy. Không chỉ Trương Tú Mai chịu không nổi, mà Đồng Phi, Đồng Bằng cũng phát nổ. Cái con mụ điên này, hôm nay tao không xong với mày đâu. Đừng có mà ăn nói bậy bạ. Ông trời đang nhìn đấy. Ba đang rủ người ta đấy à? Tôi có nói bậy hay không trong lòng các người tự biết. Định lừa con gái tôi sang đó để làm vật hy sinh. Các người là đang lừa hôn. Cái tâm địa dơ bẩn của các người tôi lạ gì nữa. Muốn lừa con gái tôi sang đó để cho chồng bà mượn bụng sinh con, đồ không biết nhục. Ái cha, vợ Triệu Vĩnh An mắt trợn tròn. Cái tin này sốc quá đi mất. Chị dâu, chị nói cái gì cơ? Họ muốn lừa phán đệ sang đó để cho bố nó mượn bụng sinh con à? Thật hay giả thế? Dân làng lập tức xôn xao hẳn lên. Túm năm tụm ba, bàn ra tán vào. Trần Nguyệt Anh muốn chính là hiệu quả này. Chuyện càng làm lớn thì phán đệ mới có hy vọng. Tốt nhất là náo loạn lên tận xã, ép bọn họ phải đi khám sức khỏe tiền hôn nhân, để xem có đúng là bọn họ đang lừa hôn hay không. Trương Tú Mai hoàn toàn phát điên. Con khốn, hôm nay tao phải xé nát cái mồm mày ra mới được. Ngay lúc đó, phán đệ từ trong bếp lao ra, tay nắm chặt cái dụng cụ mổ lợn sáng loáng. Kiếp trước tôi bị chồng bạo hành suốt 20 năm, bị lũ con hành cho đến mức hẹo ngay trên giường. Tôi bán xì dầu bán thận để nuôi nấng chúng. Sau khi ra đi lại chẳng có lấy một người lo hậu sự. Mở mắt ra lần nữa, lại trọng sinh quay về 20 năm trước. Chồng tôi vì 500 tệ sính lễ mà định bán đứa con gái tôi yêu thương nhất cho một kẻ ngốc. Trần Nguyệt Anh giật lấy cái dụng cụ mổ lợn trong tay phán đệ. Trần Nguyệt Anh, bà làm cái gì thế? Bỏ dụng cụ xuống mau. Chứng kiến cảnh tượng này, cái chân đau của Triệu Lão Thái bỗng nhiên khỏi hẳn. Bà ta chống gậy đứng run lẩy bẩy.
Mẹ Xuân Mai, mẹ điên rồi à? Có gì thì từ từ nói. Quốc Thái, mau giật lấy cái dụng cụ trong tay mẹ con xuống. Mẹ, đó là dụng cụ mổ lợn đấy. Mẹ mau bỏ xuống đi. Chị định làm gì thế? Vợ chú Hai cũng vội vàng chạy lại gần. Chị dâu, đừng làm chuyện dại dột. Tác động người là phải ngồi tù đấy. Nếu xảy ra chuyện hạng người ở đây, thì cái chức đội trưởng này tôi cũng chẳng làm nổi nữa. Mẹ Xuân Mai, có chuyện gì mà không vượt qua được chứ? Mau bỏ dụng cụ xuống đi. Triệu Vĩnh Bình, mau qua đây xin lỗi một tiếng đi. Có gì đâu chứ. Triệu Vĩnh Bình vẫn đứng đờ ra không nhúc nhích. Ngay lúc này, Trần Nguyệt Anh trực tiếp xông ra khỏi đám đông, lao thẳng vào trong chuồng lợn. Mẹ Xuân Mai, bà đuổi theo con lợn làm gì? Lời còn chưa dứt, Trần Nguyệt Anh đã lao vào một con lợn béo mập. Bà nhảy phát lên, đe chặt lấy thân con lợn. Cái dụng cụ mổ lợn rỉ sét đâm dứt khoát vào cổ con lợn. Tất cả mọi người trong sân đều bàng hoàng. Nhà ai mổ lợn mà chẳng cần 3-4 gã đàn ông lực lưỡng đè xuống. Vậy mà một người phụ nữ chưa đầy 1 phút đã xử lý xong con lợn nặng 500 cân. Triệu Vĩnh Bình nhìn mà thấy lạnh cả sống lưng. Phía sau gáy cứ như đang bị lưỡi dụng cụ kề vào, lạnh toát. Hai chân run cầm cập. Thật sự dám ra tay hiểm ác vậy sao? Hôm nay con lợn này tôi mổ rồi. Ai muốn ở lại ăn thịt thì vào giúp một tay mà dọn dẹp. Ai không muốn ăn thì mau cút đi. Trần Nguyệt Anh liếc nhìn vợ chồng chú Hai người đừng đi. Lát nữa qua đây ăn thịt. Đông Thăng đứng đầu người trong sân. Con lợn này là để dành để cưới vợ cho nó. Vậy mà nói mổ là mổ luôn. Mẹ dường như đã thực sự thay đổi rồi. Trước đây luôn coi nó như bảo bối, giờ trong mắt bà chỉ còn có phán đệ. Nhà họ Đồng đã không còn vẻ ngông cùng lúc nãy. Dắt đứa con ngốc lùi thủi ra về. Bình thường ông giỏi chửi lắm mà. Sao vừa rồi lại hèn thế hả? Một gã đàn ông to xác mà lại trốn sau lưng để mặc phụ nữ xông lên. Có bản lĩnh gì chứ? Tôi là đàn ông, sao có thể lôi kéo với đàn bà được? Tôi cần cái loại đàn ông như ông để làm gì chứ? Đến vợ con cũng không bảo vệ nổi. Tôi không ngốc, cái người kia mới là kẻ ngốc. Đi đánh nhau với lợn kìa. Đó là chuyện của riêng tôi à? Biết đâu là do mộ tổ nhà các người chôn sai chỗ thì sao? Liên quan gì đến tôi? Anh cả chị cả đừng cãi nhau nữa. Chẳng liên quan gì đến mộ tổ đâu. Hồi đó bố mẹ đã ngăn cản hai người kết hôn cận huyết rồi. Hai người cứ khăng khăng không nghe. Giờ còn trách được ai? Cô ta cứ lượn lờ trước mặt tôi suốt. Sao tôi chịu cho nổi? Trương Tú Mai vốn đang đầy một bụng lửa giận. Nhìn thấy bộ dạng này của con trai lại càng thấy ngứa mắt. Cười cái gì mà cười? Y hệt cái nét của bố mày. Đồ vô dụng, bà có giỏi thì bà cầm dụng cụ mà mổ lợn đi. Chẳng phải bà cũng thua xa vợ lão Triệu cả đó sao? Cãi nhau thì có tác dụng gì? Giờ tính sao đây? Về nhà biết nói thế nào với bố mẹ đây? Chuyện thằng Triệu Tài cưới vợ đã loan tin đi hết rồi. Họ hàng làng xóm ai nấy đều biết. Phen này mất mặt quá. Chuyện này không thể kết thúc như vậy được. Nhà bọn họ đã nhận tiền ra mắt thì phải thừa nhận mối hôn sự này. Chúng ta lên xã tìm công an. Từ xưa đến nay làm gì có cái lý lẽ nhận tiền rồi mà không gả con gái chứ? Thời đại mới rồi, hôn nhân sắp đặt là phạm pháp đấy. Tôi không quan tâm, tôi không nuốt trôi cục tức này được. Triệu Tài bị hủy hôn rồi thì sau này biết tìm vợ thế nào? Tôi nhất định phải bắt bọn họ đến gấp 10, gấp trăm lần. Cứ bảo là đã đưa 500 tệ tiền ra mắt. Bọn họ không có tiền trả thì phải gả con gái thôi. Chú Hai, lúc đó chú phải làm chứng cho tôi đấy. Cứ nói là đã đưa 500 tệ. Bọn họ không có tiền trả thì ép bọn họ phải gả con gái. Đồng Bằng không đáp lời, lão không muốn dính vào cái vũng nước đục này. Sự tàn nhẫn khi tác động con lợn của vợ lão Triệu cả, ông ta thực sự sợ rồi. Hàng xóm chẳng ai sợ cả. Ngược lại còn nhiệt tình chủ động ở lại giúp một tay. Chỉ có tên lười biếng đứng một góc lén lau nước mắt. Con lợn của tôi ơi, tiền xính lễ của tôi, chẳng lẽ tôi phải ở góa cả đời sao? Triệu Vĩnh Bình ngồi lầm lì giữa sân. Nửa đời Ai Phong đều bị vợ đè nén chặt chẽ. Ông ta nhìn đám đông vui vẻ, hàng xóm sang giúp đỡ đều đầy bụng thắc mắc. Vợ đã thành mụ đàn bà đanh đá rồi, sao không có ai mắng bà ta nhỉ? Lo lắng hơn cả là hôn sự của phán đệ. Gần nhìn tệ tiền xính lễ của nhà họ Đồng cứ thế bị phá hỏng. Ông ta thật sự không hiểu Trần Nguyệt Anh lấy đâu ra sự quyết liệt đó. Triệu Lão Thái ngồi cách xa con trai mình, vẫn chưa hoàn hồn sau cảnh xử lý lợn lúc nãy. Nắm chặt nắm lố mạch ăn trộm được. Tin chắc rằng con dâu đã bị ma đồ tể nhập vào rồi. Nhân lúc Trần Nguyệt Anh đi ngang qua, bà ta vội vàng rắc một nắm, miệng lầm bầm. Phán đệ cho đôi lông mày nhỏ tiến lại gần. Bà nội, bà đang lẩm bẩm cái gì thế? Bà nội con đang tụng kinh sao? Triệu Lão Thái giật mình kinh hãi. Bị nghe thấy rồi. Con dâu này sẽ không cầm dụng cụ tác động tôi chứ? Mẹ đừng cầu thần Phật nữa. Con của trước đây đã cầu xin vô số lần, nhưng chẳng có nửa lời hồi đáp. Cầu xin ai cũng chẳng bằng tự cầu chính mình. Triệu Lão Thái ông gậy chống co rúm thành một cục, không dám hé răng nửa lời. Lúc này vợ của chú Hai ghé sát lại. Chị dâu, sao chị lại gây hấn với mẹ thế?
Thím đừng đó nói mà không biết đau lưng à. Mẹ đem bao nhiêu đồ tốt cho thím hết rồi. Thím đương nhiên là vui vẻ rồi. Mẹ cho tôi cái gì đâu chứ. Đôi vòng tay đó chẳng phải cho thím rồi sao? Con giả vờ nữa, đôi vòng tay đó. Nghe nói là đồ cổ thời Thanh, thấy vợ chú hai dẻo miệng nên đã lén lút dỗ dành lấy được rồi. Nhưng vòng tay là thật hay giả? Trần Nguyệt Ánh kiếp trước đã biết rõ mười mươi. Con của chú hai mang đi thẩm định bảo vật, bị chuyên gia đập nát tại chỗ. Nói là hàng giả. Vợ chú hai phát điên lên, bỏ mặc bà cụ trong nhà không cho ăn cơm. Cuối cùng vẫn là cô mềm lòng đón mẹ chồng về. Bà cụ lại quay ngoắt đi sang nhà chú hai khuân đồ. Chị dâu, sao chị biết được? Chuyện này tôi giấu kín như bưng mà. Mẹ con Xuân Mai làm sao mà biết được? Giấy không có được lửa. Bà ấy thích cho thì thím cứ cầm lấy. Khuyên thím nên tìm người hiểu biết mà xem giúp. Biết đâu chỉ là 2 hòn đá vụn thôi đấy. Mẹ đem đống vòng tay đó cho hết nhà chú hai rồi sao? Chẳng phải mẹ nói sau khi mẹ trăm tuổi sẽ chia cho mỗi nhà chúng con một chiếc sao? Sao mẹ lại thiên vị thế? Chả trách nửa năm nay nhà chú hai ngày nào cũng hớn hở. Con cũng là con trai của mẹ mà. Chúng con thay phiên nhau phụng dưỡng mẹ. Sao mẹ lại đem báu vật cho hết nhà chú hai? Không, không phải cho hết, là để em dâu con giữ hộ thôi. Con thì ham mê cờ bạc, lỡ thua sạch thì biết làm sao. Bố Xuân Mai để vợ chú hai giữ hộ. Ông nghĩ sau này cô ta có trả lại cho ông không? Đồ của ông sao lại để người khác quản? Mẹ không tin tôi mà còn không tin ông sao? Ông là con trai ruột, lại còn là con trưởng. Trước đây ông cứ luôn mồm bảo mẹ tốt với ông. Giờ thì nhìn cho rõ đi. Bà ấy có bao nhiêu đồ tốt mà chưa bao giờ nghĩ đến ông. Triệu Vĩnh Bình nghe xong tức nổ đom đóm mắt. Mẹ, con đã 46 tuổi rồi, đồ của con cần gì đến người khác quản. Hồi phân ra, nhà chú hai được chia thêm 3 mẫu ruộng tốt. Của con toàn là núi hoang rừng rậm. Cái gì mà chỉ có 3 mẫu. Hồi đó bố nuôi 3 con cừu, anh được chia 2 con. Chúng tôi mới có 1 con. Nồi niêu xong chảo anh cũng lấy nhiều hơn. Chúng tôi có nói gì đâu. Sao anh cứ tính toán chi ly mãi thế? 2 con cừu đó là mẹ con. Cừu con rời cừu mẹ thì sống được sao? Con cừu mẹ đó già đến mức nào rồi? Đi đứng còn chậm hơn cả mẹ đẻ của thím. Căn bản là không bán được giá. Cuối cùng ra cừu cho nhà các người làm đệm. Thịt cừu các người không ăn à? Anh nói năng kiểu gì thế? Đó là mẹ đẻ của tôi đấy. Mẹ thím chân bò có 3 tấc. Đi đứng mới giống con lật đật. Hồi phân ra giấy trắng mực đen viết rõ là không được lật lại sổ sách. Các người còn muốn cướp đất sao? Không có cửa đâu. Mẹ xem mà làm. Một là đưa cho con một chiếc vòng, 2 là sau này đừng trông mong chúng con phụng dưỡng. Cứ để nhà chú hai lo liệu đến cùng đi. Mẹ ông cũng đâu phải mẹ tôi. Dựa vào đâu mà bắt chúng tôi phụng dưỡng. Cứ đến cuối tháng, tôi sẽ đẩy bà ấy ra ngoài, để xem dân làng cười nhạo ai. Vợ chú hai, sao chị có thể nói thế? Mẹ mang đồ tốt cho các người hết rồi. Sao chị có thể đuổi tôi đi? Cái vòng rách đỏ đáng giá mấy đồng, mẹ cũng đã mất ngay đâu. Chẳng lẽ tôi phải phụng dưỡng mẹ thêm mấy chục năm nữa à? Triệu Lão Thái bất lực thở dài. Ánh mắt tội nghiệp nhìn về phía Trần Nguyệt Anh. Trần Nguyệt Anh lại quay mặt đi chỗ khác. Mí mắt cũng chẳng thèm nhấc lên. Đừng nói nữa, mẹ ở nhà mình còn nửa tháng nữa. Nửa tháng nữa rồi tính. Mẹ, ngày mai có thể chia 1 phần thịt lợn không ạ? Con muốn mang biếu ông bà ngoại một ít. Được, tốt thôi. Ngày mai mẹ sẽ đi cùng con. Kiếp trước khi cha mẹ qua đời, cô đều không thể ở bên cạnh, một lòng một dạ hiếu kính nhà chồng. Ngược lại còn bỏ bê cha mẹ ruột. Nỗi ân hận này đã đè nặng lên cô cả đời. Thu Mai đứng bên cạnh bỗng nhiên lên tiếng. Nhà bà ngoại chẳng phải cũng nuôi lợn sao? Đúng vậy thì sao? Hay là chúng ta sang nhà bà ngoại dắt lợn về đây? Nếu không thì học phí của con tính sao đây? Cơn giận của Trần Nguyệt Anh bùng lên dữ dội. Lồng ngực phập phồng kịch liệt. Sao các người lại ích kỷ vụ lợi như thế? Phán đệ không bán được nữa. Bây giờ các người bắt đầu dòm ngó cả lợn nhà bà ngoại à? Đông Thăng à, tuổi này của con phải tự biết nỗ lực đi. Lý Minh ở làng mình còn biết không? Người ta tự ra ngoài tìm được vợ. Phía nhà gái người ta chẳng đòi một xu xính lễ nào. Các bà đang nói chuyện gì thế? Sao nghe như đang nói về chuyện nhà tôi vậy? Chẳng phải đang nói nhà bà sao? Có phải con dâu nhà bà thật sự không lấy xính lễ không? Sao lại không? Có đưa 200 tệ. Nhưng đó là tiền mồ hôi nước mắt con trai tôi tự kiếm. Vợ chồng già chúng tôi chỉ lo tiền làm cỗ thôi. Kết quả lúc thu tiền mừng còn lời được một khoản. Thế con trai bà làm nghề gì mà giỏi giang thế? Giỏi thật đấy. Lúc trước học nghề ở xưởng sửa chữa.
sửa mấy đồ nông cơ với xe điện. Bây giờ không làm ở đó nữa, tự mở một sạp ngay trước cửa nhà, tự mình làm chủ luôn. Con cái nỗ lực, làm mẹ nói năng cũng cứng cỏi hẳn lên, ánh mắt tràn ngập niềm tự hào không giấu giếm. Thằng bé nhà tôi chẳng bao giờ tiêu xài hoang phí, tiền kiếm được ngoài tự dùng, còn nuôi cả em gái út đi học nữa. Vợ chồng già chúng tôi đỡ lo bao nhiêu. Trong lòng Trần Nguyệt Anh ngũ vị tạp trần. Kiếp trước cô đã ngưỡng mộ bà Đỗ biết bao. Vì muốn Đông Thăng có lối thoát, cô đã vứt bỏ mặt mũi cầu xin Lý Minh nhận Đông Thăng làm đồ đệ. Kết quả 2 năm học việc kết thúc, nó chẳng mang được đồng nào về nhà. Ngược lại đợi đến khi vợ sinh con, ngày nào cũng khóc lóc đòi bố mẹ ra trợ cấp. Sau này Đông Thăng muốn mở cửa hàng, cô gần như bán hết mọi tài sản trong nhà. Đến cuối cùng lại rơi vào cảnh con cái quay lưng. Cho nên kiếp này, nó có lấy được vợ hay không là do bản lĩnh của nó, không lấy được cũng là cái số của nó. Đối với loại con vô tâm vô tính, chẳng biết ơn nghĩa như thế này, cô đã nhân chính nghĩa tận rồi. Đông Thăng, đến chỗ thịt lợn còn lại cắt ra thành từng miếng đi. Con làm sao biết cắt? Con lớn ngần này rồi đã bao giờ nấu cơm đâu. Để chị hai cắt đi. Con không cắt. Con về nhà đâu phải để làm hầu gái cho anh sai bảo. Hải Sinh ở bên cạnh vẫn rụt cổ như đà điểu. Trong mắt nó, việc nặng nhọc như nấu nướng cả đời này sẽ không đến lượt mình. Nó là con út trong nhà, lại còn là con trai, dựa vào đâu mà phải làm những việc này? Tóm lại là các người đều không muốn làm. Muốn để phán đệ cắt đúng không? Nó có phải đi học đâu, làm tí việc thì đã sao? Đúng vậy, nó là con cái, làm tí việc chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Con là đàn ông con trai, cầm dụng cụ băm thịt trông ra làm sao? Chuyển ra ngoài mất mặt chết đi được. Chị ba chẳng phải cũng đang rảnh đó sao? Con sẽ làm. Không cần. Ánh mắt của Trần Nguyệt Anh lạnh lùng quét qua 3 đứa con vô ơn bạc nghĩa, lướt qua từng khuôn mặt. Đông Thăng, con là đàn ông, phải ra ngoài kiếm tiền nuôi gia đình. Từ hôm nay trở đi, mỗi tháng nộp cho nhà 20 tệ tiền sinh hoạt. Thu Mai, mỗi tháng con đưa cho phán đệ 10 tệ, để con bé giúp con làm việc nhà. Thu Mai nghe xong, vành mắt lập tức đỏ hoe, nước mắt trực trào trong hốc mắt. Suýt chút nữa thì rơi xuống. Nó chỉ là một học sinh, đến tiền học phí sinh hoạt của mình còn chẳng lo nổi, lấy đâu ra tiền đưa cho phán đệ? Mẹ, đến tiền sinh hoạt đi học của con còn chẳng đủ, lấy đâu ra tiền cho phán đệ chứ? Mẹ sao lại vô lý thế? Không có tiền còn bày đặt vẻ đại tiểu thư, thực sự coi mình là cành vàng lá ngọc, cơm bưng nước rót tận mồm sao? Chẳng ai nợ con cả. Đúng đấy Thu Mai, đi học thì đi học, cũng không thể không làm việc nhà được. Thằng Tứ nhà tôi mỗi ngày đi học về đều chủ động giúp việc nhà đấy thôi. Hơn nữa con gái thì cũng phải biết nấu nướng, nếu không sau này lấy chồng rồi thì hầu hạ nhà chồng kiểu gì? Chẳng phải thế sao? Con gái nhà tôi 6 tuổi đã học nấu cơm rồi. Lúc đó người còn chưa cao bằng cái bếp, phải đứng lên ghế gỗ nhỏ mà bận rộn suốt. Bây giờ món gì cũng biết làm, còn giỏi giang hơn cả tôi nữa. Mấy bà thím mỗi người một câu, lời ra tiếng vào đều là chỉ trích Thu Mai. Thu Mai không nhịn nổi nữa, nước mắt lạ chạ rơi xuống. Trong lòng nó uất ức tột cùng. Trước đây mẹ đâu có đối xử với nó như thế. Ai gặp nó mà chẳng khen Thu Mai thật giỏi, còn thi đỗ cả trường nghề nữa. Mẹ cuối cùng cũng đón được nó về rồi. Mẹ đã không thích con như vậy thì ngay từ đầu sao còn sinh con ra? Con bỏ tiền mua con về từ nhà bố mẹ nuôi làm gì? Con ở nhà bố mẹ nuôi chịu bao nhiêu khổ cực mẹ có biết không? Con thà đắng xuất cho xong. Muốn đi thì đi đi. Bây giờ quay về tìm bố mẹ nuôi của con đi. Chẳng ai ngăn cản con cả. Thu Mai khóc càng dữ dội hơn, nhưng không còn sự tự tin như ngày trước nữa. Nó có thể nhìn ra được mẹ thật sự không còn quan tâm đến nó nữa. Mẹ, ngày mai con muốn sang nhà Quyên Quyên, mang cho cô ấy 2 miếng thịt ba chỉ, để dỗ dành cô ấy vui lòng. Trần Nguyệt Anh nghe thấy lời này, ánh mắt đột nhiên trợn trừng nhìn sang, đầy dẫy sự giận dữ. Nếu không phải có người ngoài ở đây, có lẽ cô đã tặng cho nó một cái tát rồi. Lợn là con nuôi sao? Con với Quyên Quyên còn chưa đâu vào đâu, đã nghĩ đến chuyện lấy đồ trong nhà đi lấy lòng người ta. Mơ đẹp nhỉ? Đúng thế. Đông Thăng à, chuyện hôn sự vẫn chưa định đoạt xong, đừng có tiêu tiền bừa bãi hay tặng đồ lung tung. Cẩn thận cuối cùng sôi hỏng bỏng không? Trong lòng Đông Thăng lập tức hoảng loạn, sự đắc ý trên mặt bỗng chốc tan biến, thầm nghĩ chuyện vợ con này chắc hỏng rồi. Nhưng Trần Nguyệt Anh chẳng buồn để ý đến vẻ sốt sắng của nó, quay sang sắp xếp chuyện khác. Hàng xóm dần dần ra về hết. Chú hai Triệu Vĩnh An thì vẫn nán lại, kéo anh cả Triệu Vĩnh Bình ra một góc thì thầm: Mẹ, chỗ thịt lợn này đầy mỡ màng, bẩn quá, con nhìn thôi đã thấy khó chịu rồi. Hay là cứ để chị ba cắt đi. Lúc ăn thịt sao không thấy con chê bẩn chê khó chịu? Con đã 19 tuổi rồi,
Sắp thành người 20 tuổi đến nơi rồi. Lúc mẹ bằng tuổi con. Đã sinh ra chị cả con rồi đấy. Đừng có lúc nào cũng muốn làm ông chủ không nhúng tay vào việc gì. Con có phải đàn bà đâu. Bà nội chẳng phải đã nói rồi sao, con cái là đồ vô dụng. Con trai mới là vàng ngọc. Đàn bà vốn dĩ là phải hầu hạ đàn ông. Con ngoài việc mang cái lớp vỏ đàn ông ra thì còn có bản lĩnh gì nữa. Mẹ trước đây chính là quá nuông chiều con, nên mới chiều hư con thành loại không có tiền đồ như thế này. Mau dẹp ngay cái tư tưởng trọng nam khinh nữ thối nát đó đi. Sau này việc của mình tự làm. Việc trong nhà mọi người cùng chia sẻ. Đừng có hở chút là sai bảo. Phán đệ đang ngồi xổm bên cạnh bếp đun lửa, cúi đầu không nói một lời, lặng lẽ nghe mẹ dạy bảo đông thăng. Nghĩ đến việc sau này mình cũng có thể như chị hai được đi học, trong lòng con bé thầm dâng lên niềm vui sướng, khóe miệng không kìm được mà hơi nhếch lên. Mẹ, chúng ta mang ít thịt lợn tặng cho em trai anh rể đi ạ. Chú ấy nói không lấy tiền dạy con học rồi. Chúng ta tặng thịt lợn cho chú ấy, chắc chắn chú ấy sẽ rất vui. Được, để lại 2 miếng cho chú ấy. Mẹ, con cũng không thích ăn thịt lắm. Con muốn đem phần của con tặng cho bà Hà. Bà ấy không con không cái, cứ lôi thổi một mình, cả năm trời cũng chẳng được miếng thịt nào. Được. Nghe còn hết, Trần Nguyệt Anh thực ra đã biết từ lâu. Phán đệ thường hay giấu bánh ngô, bánh bao mang ra ngoài, tưởng là mang ra ngoài ăn, thực chất đều lén mang cho bà Hà cô đơn lẻ bóng. Thu Mai đứng bên nghe vậy mặt lập tức sa sầm xuống, đầy vẻ bất mãn. Dựa vào đâu chứ? Nhà mình còn chẳng đủ ăn, dựa vào đâu mà phải đem cho người ngoài? Chị hai, em chỉ lấy phần của mình đem cho bà ấy thôi, không lấy của mọi người đâu. Mày không ăn là mày ngu. Đáng đời, nhưng mày lấy tư cách gì đem đồ trong nhà cho người ngoài? Mày không ăn thì chúng ta còn được ăn thêm một ít. Đầu óc mày bị lừa đá rồi à? Đồ thiếu năng lực. Một tiếng tát giòn giã vang lên. Trần Nguyệt Anh giơ tay tặng cho Thu Mai một cái tát. Lực đạo không hề nhỏ. Chữ nghĩa học hết vào bụng chó rồi sao? Thầy cô không dạy con lễ nghĩa liêm sỉ à? Không dạy con giúp đỡ người khác sao? Không dạy con người trong nhà phải hòa thuận, nói năng phải biết chừng mực sao? Con quên lần trước con ốm là ai? Bưng nước đưa thuốc chăm sóc con à? Là bà Hà đấy. Bà ấy có mấy quả trứng gà tích cóp nửa năm không nỡ ăn, đều đem cho con bồi bổ hết. Con báo đáp bà ấy như thế này sao? Trần Nguyệt Anh đã sớm thấu hiểu tâm tư của Thu Mai. Một khóc hai nháo ba thắt cổ, đó là ngón nghề sở trường của nó. Kiếp trước Thu Mai vì ép cô phải thỏa hiệp, nào là uống thuốc chuột, thắt cổ, nhảy giếng, lần nào chẳng làm cô sợ đến hồn bay phách lạc. Nhưng kiếp này, cô sẽ không chiều chuộng nữa. Nhìn cái gì mà nhìn? Có phải lại muốn uống thứ nghĩ quẩn để uy hiếp tôi không? Trên giá có sẵn đấy. Muốn uống thì tự đi mà lấy. Đừng có ở trước mặt tôi mà làm bộ làm tịch. Là mẹ đã bỏ tiền mua con từ nhà bố mẹ nuôi về. Mẹ dựa vào đâu mà đối xử với con như thế? Dựa vào đâu? Thu Mai cắn môi, toàn thân run rẩy, định nói sẽ tự hành hạ mình để dọa Trần Nguyệt Anh, nhưng mãi không dám động đậy. Nó hiểu rõ một điều rằng Trần Nguyệt Anh lần này thật sự không còn quan tâm đến nó nữa. Anh cả, hai chúng ta là anh em ruột cùng cha cùng mẹ, không đáng để vì 2 cái vòng tay mà tính toán thế này. Cái vòng đó nói trắng ra cũng chỉ là đồ trang trí, chẳng đáng bao nhiêu tiền. Anh em mình với nhau, anh giữ hay em giữ thì có gì khác biệt đâu. Anh giận dỗi với mẹ, giận dỗi với em, truyền ra ngoài chẳng phải để người ngoài xem trò cười sao? Ai là người ngoài mà chú nói? Còn có thể là ai nữa? Chính là chị dâu tôi đấy. Chị ta không họ Triệu mà họ Trần. Dù sao đi nữa cũng không thân thiết bằng người nhà mình được. 2 cái vòng đó là báu vật của nhà ta. Đến lúc đó anh không lo chị ta lén lút đem cho em dâu bên nhà ngoại à? Chị dâu thân thiết với người nhà ngoại thế nào? Chẳng lẽ anh còn không biết sao? Vừa nãy tôi còn nghe thấy rồi. Chị ta còn định mang biếu nhà ngoại 2 miếng thịt lợn nữa đấy. Cái gì cô ta dám à? Triệu Vĩnh Bình đùng đùng nổi giận xông vào bếp, chặn Trần Nguyệt Anh lại để tính sổ. Tôi nghe nói cô định mang về nhà ngoại 2 miếng thịt. Thì sao nào? Tại sao? Tại sao chứ? Ông nói tại sao? Mẹ ông ăn được thì mẹ tôi không ăn được chắc. Bố ông mất rồi còn phải cúng một bát. Bố tôi còn sống dựa vào đâu mà không được miếng thịt nào? Anh em ông có thể kéo cả gia đình đến ăn trực. Em trai tôi lại không đáng được một miếng sao? Nếu là trước đây, ông ta đã sớm chỉ tay vào mũi Trần Nguyệt Anh mà chửi bới âm ĩ. Lúc nóng lên còn sẽ động tay động chân. Nhưng lúc này, Trần Nguyệt Anh đang nắm chặt dụng cụ làm bếp sắc lẹm. Lưỡi dao phản chiếu ánh sáng lạnh lẽo, khiến ông ta ngay cả tranh chấp lớn tiếng cũng lộ vẻ êm dè. Bố mẹ cô năm đó nhận của tôi một bao bột mì làm xính lễ.
Cô đã là người của nhà họ Triệu rồi. Chỉ với bao bột mì đen trộn cám đó của ông mà cũng đòi mua đất tôi sao? Kiếp trước tôi uất ức mà mất rồi. Tôi đến để sống đời với ông, chứ không phải là nô lệ ông mua về. Đừng nói là một bao bột mì, dù là một bao tiền cũng không cắt đứt được tình thân giữa tôi và cha mẹ. Con lợn này là ông nuôi sao? Ông đã cắt cỏ lấy một lần nào chưa? Đã cho nó ăn lần nào chưa? Là phán đệ thức khuya dậy sớm, đeo giò đi khắp núi rừng cắt cỏ lợn nuôi lớn đấy. Tiền mua lợn giống là ông bỏ ra à? Là tôi từng kim mũi chỉ theo lót giày đổi lấy đấy. Ông đã làm được gì cho cái nhà này chưa? Con cái là ông sinh ra sao? Tôi ở cữ là ông hầu hạ à? Cơm là ông nấu, bát là ông rửa hay quần áo là ông giặt? Cái sân này ông đã quét lấy một lần nào chưa? Tôi ngày nào cũng bỏ dậy từ 4 giờ sáng để quét sân, cho lợn ăn, nấu cháo, hấp khoai. Đêm hôm khuya khoắt còn phải vò đống quần áo bẩn của các người. Đến cả quần lót của ông cũng phải đến tay tôi giặt. Cái nhà này tôi chiếm 7 phần công lao. Tôi muốn tặng thịt cho ai thì tặng. Triệu Vĩnh Bình ông không có quyền quản. Triệu Vĩnh Bình bị mắng cho cứng họng không thốt nên lời. Triệu Vĩnh An đứng ngoài cửa bếp cũng không nhịn được mà xen vào một câu. Chị dâu, chị nói vậy là không đúng rồi. Đàn bà nhà ai mà chẳng sinh còn nấu nướng. Đó vốn dĩ là chuyện thiên kinh địa nghĩa. Triệu Vĩnh An cười khẩy một tiếng, ánh mắt đầy vẻ khinh miệt. Chị cảm thấy lời Trần Nguyệt Anh nói thật nực cười hết mức. Trần Nguyệt Anh cũng cười, quả nhiên là cá mè một lứa. Hai anh em cùng một đức tính như nhau. Triệu Vĩnh An, vợ chú không có thời gian quản chú, nên chú đến đây can thiệp vào chuyện nhà tôi à? Tôi mà cũng đến lượt chú dạy bảo sao? Chưa nghe câu chị dâu như mẹ sao? Cái lý lẽ cùng của chú để dành mà nói với vợ chú đi. Vẫn chưa đến lượt chú đến đây chỉ tay 5 ngón với tôi đâu. Đàn bà thì sao nào? Không có đàn bà thì lấy đâu ra lũ đàn ông các người? Còn nói đàn ông là trời. Nói cho cùng, các người đều là từ bụng đàn bà chui ra cả thôi. Lời này vừa thốt ra, tất cả những người có mặt đều sững sờ kinh ngạc. Từ xưa đến nay, giữa anh chồng em dâu vốn có nhiều điều kiêng kỵ, nói năng đều phải giữ kẽ. Vậy mà Trần Nguyệt Anh lại dám nói ra những lời thẳng thừng như thế. Chị dâu, sao chị lại nói chuyện với tôi như thế? Thế chú nói chuyện với chị dâu chú thế nào? Chú đã bao giờ tôn trọng người chị dâu này chưa? Làm em chồng mà không biết tôn trọng thì đừng mong chị dâu này nể mặt. Triệu Vĩnh Bình chỉ cảm thấy mặt mũi bị quét sạch. Cái mặt già này coi như mất hết rồi. Tay ông ta vô thức nắm chặt lại. Đó là thói quen hình thành từ bao năm tác động vợ. Cái miệng cô sao mà bẩn thỉu, độc địa thế? Miệng tôi độc sao bằng tay ông độc? Là ai nói không quá 3 câu đã giơ tay tặng tôi cái tát? Triệu Vĩnh Bình, những ngày tháng ông lộng hành ngang ngược trong cái nhà này kết thúc rồi. Tôi là đàn ông. Đàn ông thì đã sao? Đàn ông thì được quyền dã man bạo lực à? Dựa vào việc đánh vợ để ra ai? Ông lười làm hàm ăn lại còn nghiện cờ bạc. Ra ngoài thì như rùa rụt cổ, về nhà thì lại hạch sách vợ con. Ông cũng xứng gọi là đàn ông sao? Ngoài cái thân xác vài lạng chẳng đáng tiền ra, ông có điểm nào giống đàn ông hả? Mắng xong những lời này, Trần Nguyệt Anh thấy toàn thân nhẹ nhõm. Bất ức tích tụ bao năm quét sạch sành xanh. Đến cả sự khó chịu trong lồng ngực cũng vơi đi quá nửa. Khóe miệng bà nở một nụ cười lạnh lùng. Dáng vẻ đó khiến anh em Triệu Vĩnh Bình rợn cả tóc gáy, cứ cảm thấy bà như biến thành người khác. Sáng sớm ngày hôm sau, Trần Nguyệt Anh dẫn theo phán đệ, xách theo túi thịt lợn đã gói kỹ, vội vàng đi đến nhà con gái cả. Xuân Mai đang bận việc à? Đi đâu thế? Mang ít thịt lợn cho Xuân Mai. Hôm qua nhà nó chưa được miếng thịt nóng nào vào bụng. Chẳng phải sao, con trai con gái đều là khúc ruột của mình. Bát nước phải bưng cho bằng, sau này còn phải cậy nhờ con gái thương bà đấy. Nói đúng lắm, vậy tôi đi trước đây. Vội thế, mẹ có rảnh thì sang nhà chơi nhé. Trần Nguyệt Anh hít một hơi thật sâu, đến cả không khí cũng phảng phất vị ngọt. Đây chính là hương vị của tự do. Kiếp trước bà muốn đi thăm con gái, đều phải nhìn sắc mặt của Triệu Vĩnh Bình. Cả đời cúi đầu làm lụng, nhẫn nhục chịu đựng, nhưng sự yếu đuối đổi lại là sự khắt khe quá quát hơn. Sự uất ức và tê dại nén chặt trong lòng đó, đau đến mức từng kẽ xương cũng thấy lạnh lẽo. Trần Nguyệt Anh vừa đi, nhà họ Triệu loạn cào cào hết cả lên. Thịt lợn đều bị bà khóa kỹ lại rồi. Mấy đứa con vây quanh Triệu Vĩnh Bình than vãn. Bố ơi, sao mẹ không cho chúng con ăn thịt? Mẹ cứ như biến thành người khác ấy. Rõ ràng là cố ý nhắm vào chúng con. Trước đây mẹ đâu có dám như vậy. Đúng đấy, trước đây mẹ thương con nhất mà. Bây giờ không chỉ đánh con, còn ép con thái thịt lợn nữa. Tay con phồng rộp hết cả rồi. Tay con cũng bị thương rồi. Con chưa bao giờ chạm vào thịt sống cả. Dính dính nhấp nhấp kính chết đi được. Mấy việc này con không làm đâu bố.
Có phải bố đắc tội với mẹ không? Cơn giận ngày hôm qua của Triệu Vĩnh Bình vẫn chưa có chỗ trút. Bị mấy đứa con, đứa này một câu đứa kia một lời, khiến cơn thịnh nộ bùng phát. Lão tử là đàn ông, chẳng lẽ còn phải cung phụng cô ta sao? Chắc chắn là mấy năm nay tao nương tay rồi. Cô ta quên mất mùi vị bị ăn đòn trước đây rồi. Được rồi, đi tìm cái gì mà ăn đi. Mau cùng nhau xuống đồng thu hoạch lúa mạch. Bố, trời nóng thế này mà đi thu hoạch lúa mạch à? Sẽ hẹo vì nóng mất thôi. Con không đi, con cũng không đi đâu. Sẽ bị nắng cho ngất xỉu mất. Con còn chưa cưới vợ mà. Thu Mai, con đi làm cái gì ăn đi. Con chẳng biết làm gì cả. Con không làm, đồ vô dụng. Lão tử tốn tiền cho mày đi học mấy năm trời, đến cả cơm cũng không biết nấu. Sau này gả đi không bị nhà chồng tác động cho bay màu mới lạ. Ở nhà cha nuôi con đã phải chịu khổ rồi, về đây còn phải nấu cơm. Con không làm, mày tưởng lão tử muốn cho mày về chắc. Đồ lỗ vốn, sau này cũng là nước chảy đi thôi. Lão tử sơ muối được gì từ mày. Cũng đừng đi học nữa, tìm nhà nào đó mà gả đi. Sính lễ 800, một xu cũng không được thiếu. Lão ta tính toán trong bụng như gầy bàn tính. Nếu phán đệ đã chết sống không chịu gả, thì để Thu Mai thế chỗ. Vừa hay đổi được một khoản sính lễ, người mẹ ruột bình thường một cộng hành cũng không nỡ cho. Vậy mà lại xử lý con lợn Tết 500 cân của nhà mình. Con gói lớn gói nhỏ mang sang cho con gái lớn, đã gả đi rồi. Khoảnh khắc này Xuân Mai sợ đến mức suýt quỳ xuống. Nhìn đống xương sườn và thịt ba chỉ chất cao như núi. Xuân Mai vừa khóc vừa run. Mẹ cho con nhiều thế này, bố sẽ tác động vật lý cho mẹ bay màu mất. Khóc lóc cái gì, mẹ là mẹ của con. Cho con thịt ăn là lẽ đương nhiên. Kiếp trước vì gom sính lễ cho con trai, mẹ đã vắt kiệt các con. Kết quả lại nuôi ra một lũ sói mắt trắng vô ơn. Cái này không phải là lấy trộm đấy chứ. Phán đệ đứng bên cạnh ngẩng cao đầu, vẻ mặt đầy tự hào, lấy một cách đường đường chính chính đấy. Chị cả, chị không biết đâu. Mẹ hôm qua một mình xử lý cả con lợn. Một dụng cụ đâm vào, cả làng đều nhìn đến ngây người. Xuân Mai kinh ngạc đến mức quên cả khóc. Người mẹ vốn dị cam chịu nhẫn nhục đó, thật sự đã trở nên lợi hại thế này sao? Nhận được cái gật đầu khẳng định từ Trần Nguyệt Anh, tảng đá trong lòng Xuân Mai cuối cùng cũng rơi xuống. Trương Quốc Thái nhanh chân nhanh tay, một đĩa thịt trộn giấm ớt nhanh chóng được bưng lên bàn. Cả nhà ăn đến mức miệng đầy mỡ. Ngay lúc này, ngoài cửa bỗng vang lên tiếng bước chân. Quốc Tuấn à, đến đúng lúc lắm, mau ngồi xuống ăn thịt đi. Người đến chính là em trai ruột của Trương Quốc Thái. Trương Quốc Tuấn đứng đó đầy vẻ thư sinh, chẳng giống những chàng trai lớn lên ở làng chút nào. Phán đệ chỉ nhìn một cái, mặt đỏ bừng lên tận mang tai, hoàn toàn không dám ngẩng đầu lên. Mau ngồi xuống ăn cùng đi. Nhìn chàng thanh niên tuấn tú trước mặt, trong lòng Trần Nguyệt Anh lại thầm suy tính. Kiếp trước đứa trẻ này cưới một cô gái thành phố, kết quả bị cả nhà đó cậy thế ức hiếp khiến nhà cửa không lúc nào yên. Cuộc sống trôi qua vô cùng thê thảm. Sống lại một đời, bà có chút ích kỷ. Nếu có thể gắn kết chàng trai tốt thế này với phán đệ nhà mình thành một đôi thì tốt biết mấy. Quốc Tuấn, đây là phán đệ, nó muốn học chữ. Kỳ nghỉ hè em không có việc gì thì dạy nó nhé. Học phí cứ tính như bình thường, em cũng đang rảnh. Đều là người nhà cả, học phí gì chứ? Thế không được. Trần Nguyệt Anh lấy ra một xấp tiền, đó là tận 15 đồng. Bà trực tiếp đặt tiền lên bàn. Anh em thân thiết cũng phải tính toán rõ ràng. Học phí này em nhất định phải cầm lấy. Trương Quốc Tuấn nhìn 15 đồng nhăn nhúm đó, cứ như nhìn thấy khoai lang bỏng tay, nói thế nào cũng không chịu nhận. Học phí cả học kỳ này mới có 15 đồng. Mỗi ngày em chỉ dạy một lát buổi chiều. Sao có thể nhận của chị nhiều tiền thế này? Chị dâu bình thường giúp đỡ nhà em không ít. Tiền này nếu em mà nhận thì sau này em không sang nữa đâu. Không đưa học phí cũng được, nhưng tiền sách và bút mực em nhất định phải cầm. Không thể để em bỏ tiền túi ra dạy học được. Trần Nguyệt Anh trực tiếp nhét 5 đồng qua. Lần này Trương Quốc Tuấn không từ chối nữa. Vâng. Bút và vở em sẽ mua cho phán đệ. Cho em có sẵn rồi. Chuyện đã bàn xong. Trần Nguyệt Anh đột ngột thay đổi cách nói, thêm chút lửa cho mối quan hệ này. Phán đệ, sau này đừng gọi là thầy Trương nữa, nghe xa cách lắm. Cứ gọi là anh Quốc Tuấn. Tay phán đệ run bắn lên, tim đập loạn nhịp. Cô cố gắng nén sự thẹn thùng. Dạ. Anh Quốc Tuấn. Tiếng gọi này trực tiếp làm Trương Quốc Tuấn đỏ mặt. Dù sao anh cũng là trai chưa vợ. Đối mặt với cô thiếu nữ xinh đẹp, tiếng Anh này khiến lòng anh nóng gian, chỉ dám cúi đầu nhẹ một tiếng. Trần Nguyệt Anh lại không định bỏ qua cơ hội này, tiếp tục hỗ trợ. Anh của con không nhận học phí, sau này rảnh rỗi con sang giúp anh ấy giặt quần áo. Mẹ, con biết rồi. Đừng, quần áo đàn ông mồ hôi nhiều lắm. Em tự giặt được mà, không sao đâu. Con hay giặt cho bố nên quen rồi.
Sau bữa cơm, Trương Quốc Tuấn xách theo túi thịt lợn bị nhét cho rồi ra về. Phán đệ đứng ở cửa, nhìn theo bóng dáng cao giáo đó, ánh mắt đầy vẻ lưu luyến. Tất cả đều lọt vào mắt Trần Nguyệt Anh. Sự thẹn thùng trong mắt phán đệ, sự lúng túng trên mặt Quốc Tuấn. Hai đứa trẻ này chắc chắn có ý với nhau. Kiếp trước cô thanh niên trí thức thành phố đó hành Quốc Tuấn đến mức gà bay chó chạy. Kiếp này, bà nhất định phải dành mối lương duyên này về cho con gái. Nửa tiếng sau, Trương Quốc Tuấn dẫn mẹ mình sang chơi. Trương lão thái này tuy số khổ, năm xưa một tay nuôi nấng hai con trai khôn lớn, nhưng xương cốt vẫn cứng cáp, lại là người thật thà. Bà thông gia, bà đến thì cứ đến. Còn mang thịt theo làm gì? Tôi chẳng có đồ gì tốt để cho lại. Ngại quá, bà cứ cầm lấy mà ăn. Lúc Xuân Mai ở Cữ hay xây nhà bà đã giúp không ít. Chút thịt này có là gì? Hai bà thông gia ngồi trên giường sưởi, người một câu ta một lời, nói chuyện vô cùng rôm rả, hoàn toàn không có chuyện mẹ chồng nàng dâu hay thông gia đầu đá nhau. Trương lão thái nhìn đứa cháu nội đang ngủ say trên giường, mắt cười cong như trăng khuyết. Bà thật lòng thương Xuân Mai, coi con dâu như con gái ruột. Anh Quốc Tuấn, ở trường anh dạy bao nhiêu học sinh vậy? 80 em, vốn dĩ dạy ngữ văn. Gần đây có một cô thanh niên trí thức từ thành phố về. Cô ấy nhận dạy ngữ văn, nên anh chuyển sang dạy toán. Nghe thấy cô thanh niên trí thức thành phố, trong lòng phán đệ bỗng thắt lại một chút. Chỉ nhỏ nhẹ đáp một tiếng. Tiếp đó Trương Quốc Tuấn lại dẫn câu chuyện đến một chỗ đau lòng hơn. Hồi đó sao em không đi học? Câu hỏi này vừa thốt ra, không khí bỗng chốc đông đặc. Giọng nói của phán đệ bình thản đến mức xót xa. Bố bảo con gái là nước chảy đi. Tiền đều để cho chị hai đi học rồi. Em phải ở nhà nuôi lợn. Trong lòng Trương Quốc Tuấn thoáng chút áy náy. Giây tiếp theo anh bỗng đưa ra một lời hứa. Không sao, sau này mỗi ngày anh sẽ dạy em học. Thật sao? Tuy nhiên, ngọt ngào chưa quá 3 giây, Trương Quốc Tuấn lại đổi tông giọng, dội ngay một gáo nước lạnh. Nhưng anh nghe nói chuyện của em với nhà họ Đồng đã bàn xong rồi. Anh ngày nào cũng đến đây có khiến người ta dị nghị không? Em chưa đồng ý. Mẹ em cũng không đồng ý. Anh Quốc Tuấn, em thật sự rất muốn học chữ. Câu nói này của phán đệ vô cùng đanh thép, trực tiếp dồn Trương Quốc Tuấn vào thế bí. Anh tuy xua tay liên tục nói chỉ là hỏi thăm thôi, nhưng trong lòng lại rất sợ đám vô lại nhà họ Đồng kéo đến quấy rối. Dù sao danh dự của giáo viên còn quý hơn mạng sống. Phán đệ lập tức nhìn thấu nỗi lo của anh. Có phải anh sợ rồi không? Không muốn dạy nữa phải không? Trương Quốc Tuấn bị khích tướng. Dạy, chỉ cần em thành tâm muốn học, anh sẽ dạy. Chưa bái đường thì chưa tính là người nhà họ Đồng. Hắn ta lấy tư cách gì mà tìm rắc rối? Em không sợ, mẹ em nói rồi. Tuyệt đối không để em kết hôn lần này. Nhà họ Đồng mà dám làm loạn, chúng ta sẽ lên thành phố kiện hắn. Hôn nhân sắp đặt là phạm pháp. Câu nói phạm pháp này khiến lòng Trương Quốc Tuấn hoàn toàn yên tâm. Trong nhà, Trương lão thái bỗng nói với bà thông gia Trần Nguyệt Anh. Bà thông gia, nếu Đông Thăng lo việc mà thiếu tiền, tôi có 300 đồng Quốc Tuấn để giành được. Bà cứ cầm lấy mà dùng trước. Dù sao nó cũng chưa có đối tượng. Tim Trần Nguyệt Anh thắt lại một cái, vành mắt lập tức đỏ hoe. Kiếp trước chính vì mượn 300 đồng này mà không trả nổi, khiến hai nhà cạch mặt nhau đến tận lúc mất. Triệu Vĩnh Bình lại còn ăn vạ, dẫm đạp lên tình nghĩa không còn chút gì. Kiếp này cái hồ đó tuyệt đối không được nhảy vào nữa. Bà không cần suy nghĩ liền từ chối. Không cần đâu, Quốc Tuấn còn phải lấy vợ mà. Đông Thăng là đàn ông, tiền xính lệ hãy để nó tự kiếm lấy. Làm mẹ như tôi sẽ không quản. Đều là vì con cái cả. Bà khách sáo làm gì? Đến cả Trương Quốc Tuấn vừa bước vào cũng khuyên theo. Một mình em ăn no cả nhà không đói. Tiền để đó cũng chỉ để đó thôi. Chị cứ cầm lấy mà dùng lúc khẩn cấp. Đối mặt với tấm lòng nặng trĩu này, Trần Nguyệt Anh lại cười lạnh một tiếng, nói ra con số khiến ai nấy đều kinh ngạc. Bên nhà gái đó vừa mở miệng đã đòi 500 đồng xính lễ. Còn chưa tính tiệc rượu, đồ đạc nhà cửa, cả bộ này cũng phải 800-900 đồng. Đây là định ông chọn cả núi vàng núi bạc à? Chẳng bao gồm cái gì cả, chỉ riêng tiền người đã giá đó rồi. Trần Nguyệt Anh thở dài. Kiếp trước bà vì gom khoản tiền này, đến cả xì dâu cũng đi bán. Kết quả đổi lại là sự bạc béo của đứa con cưới vợ quên mẹ. Sói mắt trắng, kiếp này bà đã nhìn thấu, con cháu tự có phúc của con cháu. Tuyệt đối không lấy cái mạng già này để lấp cái hố không đáy đó. Ngày hôm sau Trần Nguyệt Anh mang theo phần thịt lợn còn lại, trở về nhà mẹ đẻ của mình. Vừa vào cửa, đã thấy Triệu Vĩnh Bình đang gào thét với bố mình. Bố vợ, hôm nay con để lại lời này ở đây.
Bố nhất định phải cho con một lời giải thích vì 800 đồng tiền sính lễ. Người làm cha ruột vậy mà lại định gả con gái cho kẻ ngốc. Tôi trực tiếp xông vào, mắng cả lão ta lẫn mẹ đẻ lão ta một trận tơi bời. Kết quả tên tồi này không những không bỏ cuộc, còn đuổi đến tận nhà vợ, đập bàn đập kế, vẻ mặt dữ tợn làm loạn. Ông phải bồi thường cho tôi gấp 10 lần tiền ra mắt. Ông tính là cái thứ gì mà cũng dám đến nhà tôi làm loạn? Con mụ này dám quản chuyện của lão tử à? Hôm nay tao không tác động vật lý dạy dỗ mày không được. Nào ngờ tôi không lùi bước nửa bước, vừa lấy cái xẻng sắt trực tiếp đập về phía lão. Lúc lão vừa bước vào cổng viện, ánh mắt Triệu Vĩnh Bình đã hừng hực sát khí. Lão Trần chống gậy, run rẩy đi theo sau, cái lưng còng xuống trông như con tôm. Ông run rẩy lấy ra loại trà ngon bình thường không nỡ uống, rửa chén rót nước, miệng không ngừng nói lời xin lỗi. Tuy nhiên Triệu Vĩnh Bình chẳng hề chạm vào chén trà nóng đó. Bố vợ, hôm nay con đến chính là để đòi các người một lời giải thích. Người lão Trần bỗng lảo đảo, ông phải vịn chặt cạnh bàn mới gượng đứng vững được. Tôi đã hứa gả phán đệ cho nhà họ Đồng rồi. Sính lễ, tiền ra mắt đều đã bàn xong xuôi. Kết quả hôm qua đúng lúc đưa sính lễ, con mụ Trần Nguyệt Anh này bỗng nhiên nổi điên, chết sống không cho gả. Không chỉ thẳng mũi người nhà họ Đồng, mắng con trai người ta là đồ nào có vấn đề, con rùa người ta không sinh được giống tốt. Nhà họ Đồng nổi giận kéo hết lễ vật về, tuyên bố sẽ lên chính quyền tố cáo. Thậm chí còn ép tôi phải bồi thường gấp 10 lần tiền ra mắt. Bố vợ, hôm nay bố nhất định phải cho con một câu trả lời. Trả lời cái gì? Triệu Vĩnh Bình, ông ở nhà bắt nạt tôi thì thôi đi, lại còn chạy đến nhà mẹ đẻ tôi làm loạn à? Phán đệ là do tôi sinh ra, tôi không gật đầu thì đừng ai hòng động vào nó. Ông tự tham tiền nhận lễ của người ta thì tự đi mà tìm cách giải quyết. Nghèo đến phát điên rồi phải không? Coi việc bán con gái mà nói một cách đầy lý lẽ như vậy. Ông cũng xứng gọi là con người sao? Mở to mắt chó của ông ra mà xem bây giờ là thời đại nào rồi. Còn muốn coi phụ nữ như súc vật mà sai bảo à? Ông sinh nhầm thời đại rồi đấy. Đứa con lớn này, đừng nói nữa. Nói ít đi vài câu đi. Bố đừng quản. Tôi để xem cái kẻ họ Triệu kia hôm nay có thể làm gì chúng ta. Có giỏi thì tác động cho cả nhà tôi bay màu hết đi. Đây chính là đứa con gái ngoan mà ông dạy dỗ ra đấy à? Sao nào, tôi phải cung phụng ông như thổ hoàng đế chắc. Ông xứng sao, tự mình không có bản lĩnh kiếm tiền, lại muốn bán con gái để phát tài, yêu tiền đến thế. Sao không bán luôn bà già góa phụ nhà ông đi? Biết đâu còn bán được giá hời đấy. Mày câm mồm, còn dám quát tháo tôi nữa, nửa đêm tôi sẽ xử lý ông luôn đấy. Đêm qua lão ta sợ đến mức khóa chặt cửa không dám chợp mắt. Dù chỉ là một tiếng gió thổi cỏ lay, cũng tưởng là người đàn bà này xách dụng cụ đến tiễn đi. Cút ngay ra khỏi nhà tôi. Con nhà tôi có đổ cho lợn cũng không để lại cho ông một miếng. Sống lại một đời, tội gì mà phải nhịn nữa. Tôi phải báo thù, phải đòi lại cả vốn lẫn lời những đắng cay khổ cực đã phải chịu trong suốt 2 kiếp người. Ái cha, mụ điên này, mày định làm thật à? Không chạy nhanh thì hôm nay phải đăng xuất ở đây mất. Ai mà ngờ được, kiếp trước tôi lại bị gã này hành hạ đến mức đăng xuất. Không ngờ kiếp trước, sự tuyệt vọng khi bị bỏ rơi cô độc trong bệnh viện. Sao bà vẫn chưa rửa? Còn bị đánh gãy xương sườn. Nỗi đau thấu xương đó, 3 kiếp tôi cũng không quên được. Cứ ngỡ là chắc chắn phải đăng xuất rồi, ai ngờ mở mắt ra lại quay về 20 năm trước. Con gái lớn à, là bố mẹ không có bản lĩnh nên mới đẩy con vào hố lửa. Bố mẹ yên tâm, sau này con sẽ không bao giờ chịu nhục nữa. Lão ta dám động vào con một cái xem. Mau ăn đi con, ăn nhiều thịt vào cho bổ. Mẹ cũng ăn đi. Vợ của em trai cả gặp tai nạn sập giàn giáo ở công trường,
Người bị giàn giáo đè đến mức ra đi thảm khốc. Cô vợ mới cưới về không chỉ vơ vét hết tiền bồi thường mạng người, còn ngược đãi ba đứa con mất mẹ kia. Bố, mẹ, vợ của em trai con dạo này thế nào? Lời vừa dứt, đôi đũa trong tay bố bỗng khựng lại. Ông nhanh chóng liếc nhìn bà mẹ. Tốt lắm, 2 hôm trước còn bưng sang một chậu mì sợi. Đối với mấy đứa nhỏ cũng quan tâm lắm. Hừ, thôi được rồi. Bây giờ chưa phải lúc lật bài ngửa. Việc cấp bách là phải quay về nhà họ Triệu thu hoạch lúa. Phải giữ thật chặt tiền bạc trong tay mình. Ngày hôm sau, Trần Nguyệt Anh dắt chiếc xe đạp cũ đi ra ngoài. Về nhà sống cho tốt nhé. Đừng có chọc giận bố của Xuân Mai đấy. Thực ra hai làng chỉ cách nhau vài dặm. Đi bộ cùng lắm chỉ mất nửa tiếng đồng hồ. Vậy mà kiếp trước chỉ đoạn đường ngắn ấy, ba lại dòng dã mấy năm trời không về nhà ngoại lấy một lần. Đón gió, trong đầu Trần Nguyệt Anh toàn là chuyện kiếp trước. Cảm giác nghẹt thở khi rơi từ sân thượng bệnh viện xuống. Mình là người đã chết đi một lần rồi. Mấy chuyện người tốt được lên thiên đàng toàn là nhảm nhí. Lúc sống bị coi như trâu ngựa sai bảo. Nhẫn nhịn đủ đường thì đổi lại được cái gì? Nếu ông trời đã cho mình sống lại một đời, kiếp trước mình làm trâu làm ngựa gánh vác cả gia đình. Vậy mà lại bị chồng và 3 đứa con trai sói mắt trắng, hút cạn từng giọt xi dâu, sống lại một lần nữa. Vừa định bước vào cửa, đã thấy con trai cả đổ nguyên một nồi cơm kê vào mắng lợn. Người chồng thì chỉ tay vào mặt con gái mà mắng chửi thậm tệ. Đàn bà không đi nấu cơm lại để đàn ông làm. Hôm nay lão tử phải dạy dỗ lại mày mới được. Tiếp đó, thằng con út Hải Sinh còn đứng một bên nói lý lẽ. Đúng thế, anh cả từ nhỏ đã không vào bếp bao giờ. Mẹ cũng có dạy đâu cơ chứ. Thằng cả Đông Thăng thì mặt mày đầy vẻ đương nhiên. Thu Mai bỗng dưng phải gánh tội thay, bất ức đến phát khóc. Trần Nguyệt Anh ở ngoài cửa nghe mà lòng lạnh ngắt. Giây tiếp theo bà lạnh mặt sảy bước vào sân. 3 cặp mắt trong sân đồng loạt nhìn sang. Ánh mắt đứa nào cũng lộ vẻ chột dạ. Đông Thăng sợ đến mức thốt lên, mẹ, sao mẹ đã về rồi? Cái sân này là do tự tay tao xây lên từng viên gạch. Tao về nhà mình mà còn phải chọn giờ à? Hay là nhà ngoại không chứa nổi cô nữa rồi, nên mới mò về đây? Thái Hương Kỹ sẽ về chứ? Trong cái logic cướp cạn của lão ta, đàn bà rời bỏ đàn ông là chỉ có nước chết đói. Bà đi thẳng đến trước chuồng lợn, nhìn chỗ cơm ke bị lãng phí kia, sát khí trong mắt càng đậm hơn. Nhà do tự tay tao vất vả xây dựng nên, dựa vào cái gì mà để cho lũ sói mắt trắng các người hưởng lợi? Người phải cút chính là ông. Kiếp trước bà quá ngốc, cứ tưởng lấy gà theo gà. Nhưng theo pháp luật hiện giờ, mọi thứ trong cái nhà này bà ít nhất cũng chiếm một nửa. Nhớ năm đó khi chia gia tài, chỉ có một gian nhà rách nát rột nát, cộng với 2 con dê gầy trơ xương. Chính bà đã không quản ngày đêm chặt gỗ, đào đất đóng gạch mới dựng lên được cái nhà này. Còn Triệu Vĩnh Bình ngoài cái mồm dẻo kẹo ra, thì đến một cọng cỏ cũng chẳng thèm nhổ. Nghe thấy lời này, Triệu Vĩnh Bình giống như vừa nghe thấy một câu chuyện cười cực lớn. Ông cứ đi khắp 10 dặm 8 phương mà hỏi thăm xem, có nhà ai cãi nhau mà đàn ông lại bị quét ra khỏi cửa không? Trước đây không có, không có nghĩa là bây giờ không có. Đông Thăng đứng bên cạnh nghe mà nhíu chặt lông mày. Đây còn là bà mẹ đẻ vốn dĩ nhẫn nhục chịu đựng của nó sao? Nó vội vàng chuyển chủ đề, mẹ, sao chị ba của con vẫn chưa về? Trần Nguyệt Anh bực mình đi thẳng vào chuồng lợn. Con lợn được nặng cả 100 cân hừ hừ trực lao tới. Trần Nguyệt Anh mắt cũng không thèm chớp, nhấc chân đá một cú cực mạnh. Con lợn béo nặng cả 100 cân đó lại bị đá văng xa tới 2 mét, khiến nó sợ hãi thu mình vào góc không dám kêu một tiếng. Sau đó bà nhìn vào máng cám lợn, rồi quay đầu nhìn chằm chằm vào Đông Thăng. Nấu cơm tao chưa dậy, mà mày ăn thì khỏe hơn bất cứ ai. Trọng nam khinh nữ tao chưa dạy, vậy mà mày lại tự học thành tài. Đúng là tôi đã tạo nghiệp từ 8 đời trước rồi, mới sinh ra cái thứ xúc sinh như mày. Cùng lúc đó, Triệu Vĩnh Bình nhìn đến ngây cả người. Con lợn béo nặng 100 cân mà bị đá bay nhẹ nhàng như không. Cái này mà đá vào người mình thì xương cốt chắc nát thành vụn mất. Ông ta bừng tỉnh. Mụ vợ bình thường vốn im hơi lặng tiếng của mình lại là một kẻ tàn nhẫn có thể một mình xử lý cả con lợn. Đi ngủ sớm hết đi. 4 giờ sáng mai dậy thu hoạch lúa mì. Cái gì? 4 giờ? Con không thể nào dậy nổi đâu. Con cũng không dậy nổi. Trần Nguyệt Anh lạnh lùng nhìn lướt qua đám nợ đời này. Ta quanh năm suốt tháng dậy từ 4 giờ. Phán đệ cũng vậy. Tụi mày là ăn ít hay là ngủ muộn hả? Từ ngày mai trở đi, cơm thay phiên nhau nấu, bát đũa thay phiên nhau rửa, lợn thay phiên nhau cho ăn. Đứa nào còn lãng phí một hạt lương thực thì cút đi đừng có ăn. Mẹ, tối nay chúng con còn chưa được ăn cơm mà. Trần Nguyệt Anh cười lạnh trong lòng.
Rời xa bà, mấy con sói mắt trắng này, đến một miếng cơm nóng cũng chẳng có mà ăn. Kiếp trước chỉ cần mấy đứa tụi nó kêu đói là bà lại cuống cuồng đi hầu hạ. Nhưng lúc bà đói đến hoa mắt chóng mặt thì có ai từng thương xót bà không? Lợn đói quá còn biết vượt tường tìm thức ăn. Tụi mày còn lười hơn cả lợn. Ngay lúc này, bụng của Hải Sinh kêu rột rột không đúng lúc. Nó thành thục bày ra bộ dạng đáng thương. Mẹ, cơm anh cả nấu khó ăn quá đi. Cả ngày nay con chưa được ăn bữa nào tử tế cả. Là đứa con út được cưng chiều nhất nhà. Trước đây chỉ cần nó giả vờ đáng thương, Trần Nguyệt Anh chắc chắn sẽ mủi lòng. Thế nhưng hôm nay, Trần Nguyệt Anh chỉ lạnh lùng nhìn chằm chằm nó. Kiếp trước bà đã bán sạch gia sản để nuôi nó ăn học, nhờ vào quan hệ để nó được làm giáo viên, thậm chí còn đi vay mượn khắp nơi để mua nhà cho nó. Kết quả thì sao? Nó quay lưng đi làm con rể ở rể. Con cái theo họ mẹ. Gọi mẹ vợ một tiếng mẹ đẻ, hai tiếng mẹ yêu. Nhưng đối với bà mẹ đẻ này thì đầy sự chán ghét. Kiếp này bà phải xem. Nếu không có tiền mồ hôi nước mắt của bà, nó còn có thể trèo cao lên thành phố được không? Đói một ngày rồi mà còn không biết tự nghĩ cách. Cho đáng đời. Nói xong, bà không chút luyến tiếc quay người chuẩn bị vào phòng. Thu Mai lại nhìn chằm chằm vào tay của Trần Nguyệt Anh. Mẹ giấu cái gì trong lòng thế? May cho phán đệ một chiếc váy mới. Dựa vào cái gì chứ? Con sắp khai giảng rồi. Dựa vào cái gì mà không may cho con? Bộ quần áo trên người mày may từ lúc nào? Cái này mặc sắp được 1 năm rồi còn gì. Đưa cái này cho phán đệ. Đưa váy mới cho con. Trong mắt nó, tất cả những chuyện này là điều hiển nhiên. Trong nhà này từ trước đến nay đều là nó được mặc đồ mới. Đồ cũ thì vứt cho người khác. Phán đệ, một đứa chân lấm tay buôn làm việc đồng áng suốt ngày. Thì mặc cái gì mà chẳng làm mặc. Nó còn phải đi học trường nghề cơ mà. Nhìn bộ mặt tham lam không đáy của Thu Mai, Trần Nguyệt Anh chỉ cảm thấy cơn giận bốc lên tận đỉnh đầu. Kiếp trước, bà đã dâng tất cả những thứ tốt đẹp nhất cho đứa con gái thứ hai này, nhưng đổi lại chỉ là bị đuổi ra khỏi nhà. Kiếp này bà không muốn nuông chiều nó dù chỉ một chút. Dựa vào cái gì mà mày được mặc đồ mới, còn phán đệ thì phải mặc đồ rách nát? Mày là do tao sinh ra. Chẳng lẽ phán đệ là nhặt được ở ven đường sao? Phán đệ đã 20 tuổi rồi. Mày có bao giờ thấy nó được mặc quần áo mới một lần nào chưa? Tết đến nhặt lại một bộ đồ cũ của mày. Tao khô thêm 2 bông hoa, nó cũng có thể vui mừng đến mấy đêm không ngủ được. Làm chị, lòng tự trọng của mày đâu rồi? Không ngờ Thu Mai bị mắng không những không thấy hổ thẹn, mà nước mắt trái lại còn rơi dữ dội hơn. Nó vốn là niềm tự hào của cả nhà, là thiên chi kiêu tử trong miệng hàng xóm. Phán đệ là cái thá gì chứ, mà cũng đòi mặc quần áo mới. Càng nghĩ càng thấy uất ức. Nó gào thét điên cuồng vào mặt mẹ đẻ. Năm đó bố mẹ đã bán con đi, con đã phải chịu bao nhiêu khổ cực. Mẹ sinh con ra mà không nuôi con, đền bù cho con chẳng lẽ không phải là lẽ đương nhiên sao? Phán đệ cũng là con gái, sao năm đó bố mẹ không bán nó đi? Dựa vào cái gì mà năm xưa lại bán con? Nghe thấy lời này, trái tim của Trần Nguyệt Anh hoàn toàn nguội lạnh. Thu Mai, nếu như không có tao thì mày đã ra đi ở bên ngoài từ lâu rồi. Năm đó bố mày vì 20 đồng mà bán mày đi, là tao đã tốn 200 đồng để chuộc mày về. Có thứ gì tốt tao cũng dành hết cho mày. Đã sớm chiều hư mày rồi. Sớm biết mày là loại người như thế này, có bù thêm 200 đồng tao cũng không thèm. Bây giờ thì cút ngay cho tao. Con sẽ khiến mọi người phải hối hận. Quay người lao thẳng ra ngoài cửa. Hải Sinh vừa định đuổi theo, lại bị một tiếng quát lớn của Trần Nguyệt Anh làm cho đứng chôn chân tại chỗ. Đứa nào dám đuổi theo thì cuốn gói đi cùng luôn đi. Trần Nguyệt Anh vừa quay về phòng, con trai cả Đông Thăng đã đi theo vào. Mẹ, chìa khóa kho lương thực đâu ạ? Bố bảo chúng con tối nay nấu ít thịt lợn, hôm qua mới ăn xong, hôm nay đã thèm rồi à? Sau này cứ 3 ngày mới được ăn một bữa mặn. Mẹ, thế cải thảo sao kiểu gì ạ? Không biết sao thì nhịn đói đi. Rời xa tao ra là tụi mày ngay cả cơm cũng không biết đường mà ăn à? Tao là bảo mẫu của tụi mày chắc. Tự đi mà nghĩ cách. Đông Thăng bị nói cho nghẹn họng, lủi thủi quay lại nhà bếp. Nó đau khổ nhận ra, nếu không có mẹ đẻ hầu hạ, mấy anh em tụi nó em là thật sự không sống nổi. Ngay sau đó, từ trong sân bỗng vang lên tiếng của con rể cả Trương Quốc Thái. Mẹ, con đưa phán đệ về rồi đây. Là con rể cả đưa phán đệ về rồi. Mẹ, anh Quốc Tuấn giao bài tập cho con rồi. Hôm nay con đã học phiên âm, con học thuộc lòng được mấy bài thơ nữa. Anh Quốc Tuấn khen con có trí nhớ tốt đấy. Giờ con đọc cho mẹ nghe nhé. Trương Quốc Thái đứng bên cạnh cũng cười nói leo vào. Mẹ, Quốc Tuấn khen cô ấy thật đấy, bảo phán đệ là học trò thông minh nhất của chú ấy. Trái tim Trần Nguyệt Anh bỗng chốc ngập tràn niềm vui sướng. Làm sao có thể không vui cho được? Phán đệ của bà cuối cùng cũng đã biết chữ rồi. Kiếp này, con gái của bà sẽ không bao giờ phải gả cho kẻ ngốc đó nữa, càng không phải uất đến mức phát bệnh ung thư. Tốt lắm, tốt lắm.
Con mau đọc đi. Thế nhưng, ngay vào cái lúc ấm áp này, Thu Mai, người vốn dĩ gào thét đòi bỏ nhà ra đi, vì không có nơi nào để đi, lại lùi thủi quay trở về. Lúc này nó đang đỏ hoe mắt, nhìn chằm chằm vào đứa em gái trong sân. Rõ ràng là định đến xem trò cười. Cổ công hướng lên trời mà hót. Tiếng đọc bài trong trẻo của phán đệ vang vọng trong sân. Mẹ, con còn học cả ý nghĩa của bài thơ nữa. Anh Quốc Tuấn chỉ dạy một lần là con đã nhớ hết rồi. Tốt. Thật sự rất tốt. Lời còn chưa dứt, bên cạnh bỗng vang lên một tiếng hừ lạnh đầy đột ngột. Ấu Trĩ, đã 20 tuổi rồi mà còn đọc cái này. Mày có biết văn ngôn văn đọc thế nào không? Cả đời này mày cũng không học nổi đâu. Đối mặt với sự giễu cợt của chị gái ruột, phán đệ lại không hề nản lòng. Chị hai, em sẽ cố gắng học mà. Sách cũ và vở nháp sau này chị không dùng nữa. Chị có thể cho em hết được không? Mua sách vở mới tốn nhiều tiền lắm. Đợi sau này chị làm bác sĩ rồi, em cũng biết chữ để đi tìm việc làm. Chị em mình cùng nhau kiếm tiền hiếu thảo với mẹ, có được không? Anh ngờ những lời nói từ tận đáy lòng này lại càng khiến Thu Mai thấy buồn nôn. Trong mắt nó, đứa em gái này chỉ đang giả tạo mà thôi. Suốt ngày cứ hớn hở như con hâm. Đúng là một cặp trời sinh với kẻ ngốc nhà họ Đồng kia. Tao làm bác sĩ, đó là sự nghiệp. Sao có thể giống với một kẻ đi làm thuê như mày được? Không sao mà. Em có thể kiếm được tiền là tốt rồi. Đợi em kiếm được tiền, em sẽ mua máy tính cho chị. Em nghe nói làm bác sĩ là phải có máy tính. Máy tính của bác sĩ là do bệnh viện cấp. Có ai tự bỏ tiền túi ra mua đâu. Trần Nguyệt Anh nhìn thấy tất cả mọi chuyện. Sự thất vọng đối với Thu Mai lại tăng thêm vài phần. Quốc Thái, con về đi. Nhà vẫn chưa nấu cơm. Mẹ không giữ con lại đâu. Mẹ, con ăn rồi. Xuân Mai bảo con ở lại, để ngày mai đi gặt lúa mì cùng mọi người. Con giúp người ta có giúp con không? Lúc con xây nhà, có đứa nào trong số tụi nó qua giúp con khoan lấy một viên gạch chưa? Lúc vợ con là Xuân Mai sinh con, thập tử nhất sinh, có đứa nào trong tụi nó đưa cho hai đứa được một quả trứng gà không? Ngoài việc vơ vét đồ từ nhà con ra thì tụi nó còn làm được cái gì? Thôi, đừng có đứng ngây ra đó nữa. Mau về đi. Xuân Mai ở nhà một mình chăm hai đứa nhỏ, mẹ cũng không yên tâm. Không sao đâu ạ, có mẹ con rồi. Con giúp gặt xong rồi mới về. Mẹ con nuôi con khôn lớn đã đủ vất vả lắm rồi. Sao con còn có thể để bà ấy giúp con chăm con được? Tuổi này của bà ấy là phải được hưởng phúc rồi. Con nghe lời mẹ đi. Về lo chăm sóc cho Xuân Mai và hai đứa nhỏ cho tốt đã. Sống cho ổn định cuộc sống của mình đi, rồi hãy tính đến chuyện giúp đỡ người khác. Lời này vừa hay bị Triệu Vĩnh Bình nghe thấy. Sắc mặt ông ta lập tức sa sầm xuống. Con rể đến nhà bố vợ làm việc chẳng lẽ không phải là lẽ đương nhiên sao? Chẳng lẽ còn bắt cái thân làm bố vợ này phải sáp lại gần, hỏi han ân cần chắc? Bà nói bậy bạ cái gì thế? 2 ngày này rốt cuộc là bà bị dở chứng cái gì vậy? Có ai đời con rể đến giúp việc mà mẹ vợ lại đuổi ra ngoài như bà không? Tôi thấy bà đúng là ngứa đòn rồi đấy.